Tiểu thư, tiểu thư người đừng ngủng, đừng bỏ Phụng Nhi lại. Người ngủng rồi Phụng Nhi biết làm sao. Tiểu thư, khóc lóc cái gì? Thật là xui xẻo. Vương gia sao lại vớ phải người đàn bà này chứ? Trương mama của Ly Vương phủ. Ngủng cũng không biết, chọn chỗ khác mà ngủng. Mau lôi ra ngoài chôn đi. Đừng mà Trương mama, đừng làm vậy với tiểu thư nhà tôi. Cô ấy là con gái tể tướng đấy. Con gái tể tướng cái gì? Ở vương phủ này, cô ta chỉ là một người đàn bà thất sủng, không biết xấu hổ thôi. Mau lôi ra ngoài. Đừng vô lễ với tiểu thư nhà tôi. Đây là đâu? Vương phi biến thành lệ quỷ rồi. Tiểu thư, ồn ào cái gì? Các người mới là lệ quỷ ấy. Chưa từng gặp ta sao? Ta đây là xuyên không vào thân xác ai rồi? Cuối cùng cũng được gả cho Huyền Cảnh rồi. Ta nhất định sẽ làm tròn bổn phận hiền thê lương mẫu, nỗ lực làm tốt bổn phận Ly Vương phi. Không biết chàng có vui không? Đừng tưởng hoàng thượng ban hôn là người chính là vương phi của bổn vương. Bổn vương nói cho người biết, vương phi của bổn vương chỉ có một, chính là Nhu Nhi. Nguyên chủ là kẻ ngốc sao? Là thiên kim tể tướng, muốn gì được nấy. Cho dù chúng độc hủy dung, cũng không cần thiết phải gả cho một người đàn ông không yêu mình chứ. Tối nay còn chủ động hạ dược, bị phá thân làm nhục, còn kết liễu bản thân. Thật là kẻ ngốc nhiều vô kể. Hoàng tôn quý tộc chiếm một nửa. Tiểu thư người không sao chứ? Đau quá đi mất. Ta chẳng qua chỉ nghĩ vương gia tên cha nam này thôi mà. Chấp niệm của nguyên chủ sao lại sâu đậm đến vậy? Thân thể đã như vậy rồi, còn nhớ đến tên khốn mà mình yêu sâu đậm kia. Phụng Nhi, người đỡ ta dậy. Dạ tiểu thư. Vương phi, người rốt cuộc là người hay là quỷ? Lão nô lúc trước đã dò hơi thở của người, là không còn thở nữa rồi. Sao bổn vương phi tỉnh lại? Người rất thất vọng sao? Lão nô không dám. Không dám. Bổn vương phi vừa rồi đã nghe thấy. Ngươi nói bổn vương phi suối quẩy, còn muốn lôi bổn vương phi ra ngoài. Ngươi thật to gan. Không có chuyện đó. Vương phi có thể tỉnh lại, đó là chuyện tốt trời ban. Lão nô lập tức đi bẩm báo vương gia. Đứng lại. Bổn vương phi cho ngươi đi sao? Lão nô là đi bẩm báo vương gia. Vương phi đại nạn không tử, ắt có phúc về sau. Vô lễ. Một hạ nhân lại dám ở trước mặt bổn vương phi xem người mà lựa lời. Đừng nói ta là nữ chủ nhân của vương phủ này, ta còn là thiên kim tể tướng phủ. Ngươi tự tát mình 20 cái bạt tai mới được đi. Nếu không, bổn vương phi sẽ cho ngươi nếm thử mùi vị da chóc thịt bong. Lão nô mạo phạm rồi. Vương phi dạy dỗ đúng lắm. Phụng Nhi, chúng ta đi. Vương phi dạy dỗ đúng lắm. Phụng Nhi. Tiểu thư, ngươi đi giúp ta chuẩn bị chút đồ. Chuẩn bị gì? Ngươi đi chuẩn bị. Tiểu thư người cần những thứ này làm gì? Kêu ngươi đi thì đi đi. Mau lên. Dạ tiểu thư. Vương gia đêm đã khuya rồi. Vương phi thân thể yếu ớt, chuẩn bị nghỉ ngơi. Ngươi nghĩ bổn vương là đến xem nàng ta? Bổn vương chỉ là đến xem thử nàng ta ngủ chưa. Nhờ phúc của vương gia, bổn vương phi vẫn sống khỏe re. Chỉ là hôm nay hơi mệt, không tiện gặp khách. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi đừng có giả vờ thanh cao với bổn vương. Không biết là ai năm xưa hạ dược cầu xin bổn vương. Bổn vương hôm nay đến đây là muốn nói cho người biết, mai là ngày đại hôn của ta và Nhu Nhi. Ngươi hãy ngoan ngoãn ở yên đây, không được đi đâu cả. Nếu để bổn vương biết ngươi gây rối, ta sẽ cho ngươi đẹp mặt. Vương gia yên tâm, bổn vương phi tuyệt đối sẽ không gây rối. Biết vậy là tốt. Nếu không hậu quả không phải ngươi có thể gánh vác nổi đâu. Phụng Nhi, cung tiễn vương gia. Ngươi. Tiểu thư không phải rất yêu vương gia sao? Tại sao không níu kéo chàng ta? Đó là chuyện trước kia.
Từ sau khi ta rơi xuống nước, ta đã nghĩ thông suốt rồi. Yêu một người đàn ông, không yêu mình, chi bằng hãy yêu thương bản thân thật tốt. Phụng Nhi mau đi, lấy đồ đến đây. Dạ tiểu thư Phụng Nhi đi ngay. Tiểu thư người làm gì vậy? Chị Sẹo. Tiểu thư dậy đi. Tiểu thư mặt người. Mặt người khỏi rồi. Có gì mà ngạc nhiên? Tiểu thư chuyện này là sao vậy? Người đã trở lại dung mạo ban đầu rồi. Người bây giờ đẹp quá. Phụng Nhi, người nói xem, phu quân của ta sắp cưới vợ, có nên đi chúc mừng không nhỉ? Nhưng tiểu thư, vương gia không phải đã cảnh cáo người không được ra ngoài sao? Nghe hắn ta. Hắn là Ly Vương, ta là Ly Vương Phi. Nếu ta không đi thì còn ra thể thống gì nữa? Ly Vương cung. Tiểu thư Phụng Nhi tức quá đi mất. Năm xưa người gả vào vương phủ chỉ là một chiếc kiệu nhỏ, khuyên vào. Thế mà Thượng Quan Nhu rõ ràng chỉ là thiếp thất, lại được tổ chức linh đình như vậy. Phụng Nhi ngốc, trong lòng Tiêu Huyền Cảnh chỉ có Thượng Quan Nhu, đương nhiên sẽ không để ý đến cái đồ xấu xí này đâu. Nhưng mà vở kịch hay sắp bắt đầu rồi. Phụ thể giao bái. Khoan đã. Thượng Quan Nhu, Lý Trắc Phi. Lâm Nhiễm Nguyệt, sao ngươi lại đến đây? Vương gia Tiêu Quốc có quy định, phu quân nạp thiếp, thiếp thất phải kính trả chính thất, được chính thất thừa nhận. Ta là nữ chủ nhân của vương phủ. Hôm nay nếu không đến uống chén trà này, e rằng sau này sẽ không ai ở Tiêu Quốc thừa nhận hôn sự này đâu. Lâm Nhiễm Nguyệt, bổn vương khuyên ngươi cút ngay đi. Vương gia thân là hoàng thất, càng nên làm gương. Ta nói có phải không vương gia? Vương phi nói đúng. Nàng cứ ngồi xuống đó, Nhu Nhi sẽ dâng trà cho nàng. Tạ ơn vương gia. Phải rồi vương gia, thiếp thất không được mặc màu đỏ, chỉ được mặc màu phấn hồng. Ta đã bảo Phụng Nhi chuẩn bị sẵn áo cưới màu phấn hồng, bảo cô ta thay vào đi. Ngươi. Lâm Nhiễm Nguyệt, bổn vương cho phép Nhu Nhi dâng trà cho nàng, đã là đặc biệt khai ân rồi, đừng có được voi đòi tiên. Vương gia, đây không phải ta muốn làm khó cô ta, mà tự sư đã là như vậy. Thiếp thất không được mặc màu đỏ bái đường, hơn nữa còn phải đi cửa hông. Hoàng thượng nạp phi cũng như vậy, huống hồ là người. Ngươi, chẳng lẽ ngươi còn cao quý hơn cả hoàng thượng? Ngươi đừng quá đáng. Vương gia cứ nghe tỷ tỷ đi, chỉ cần tâm ta hướng về nhau, ta mặc y phục gì bái đường cùng người đều không sao cả. Vương phi này thật là không biết xấu hổ, xấu xí thì thôi đi, còn ghen tị Ly Vương cưới nữ nhân mình yêu, còn dám ra đây phá đám. Đúng, rõ ràng xấu đến mức không dám gặp người, còn mặt mũi ra oai với người ta. Người ta Thượng Quan Nhu, đệ nhất mỹ nhân Tiêu Quốc, nữ nhân xấu xí này sách dạy cho người ta cũng không xứng. Phải đó, chẳng hiểu lễ nghĩa gì cả. Khó trách Ly Vương lại ghét bỏ cô ta như vậy. Cái mặt dày của cô ta còn dày hơn cả tường thành. Ta là nữ chủ nhân của vương phủ này, chẳng lẽ không được dùng lễ nghi của Tiêu Quốc sao? Các người có để quốc pháp vào mắt, có để hoàng thượng vào mắt không? Lâm Nhiễm Nguyệt, Thượng Quan đại ca của Thượng Quan Nhu, đừng có ra vẻ vương phi ở đó. Trong mắt Ly Vương, ngươi còn chẳng bằng một thiếp thất. Nếu không phải năm xưa ngươi và cha ngươi dùng kế gả cho vương gia, đồ xấu xí như ngươi, ngay cả tiệu phu ngoài đường cũng không xứng. Đúng vậy, người ta quý ở chỗ biết thân biết phận. Thượng Quan nhị ca của Thượng Quan Nhu, xem lại cái bản mặt của ngươi đi, cũng xứng để em ta dâng trà cho ngươi sao? Ta là Ly Vương phi do hoàng thượng sắc phong, kẻ nào không phục bước ra đây, chúng ta cùng đến tìm hoàng thượng phân xử, rốt cuộc ai đúng ai sai. Đủ rồi.
Tỷ tỷ mời người dùng trà. Muội muội, nóng quá. Ngươi muốn hại ta sao? Nhu Nhi, ngươi không sao chứ? Ta không sao. Ngươi mau xem tỷ tỷ có bị phỏng không? Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi dám hại Nhu Nhi? Xin lỗi, tất cả là tại lúc nãy tách trà quá nóng nên ta mới không nhịn được. Nào mau đứng dậy. Lâm Nhiễm Nguyệt, đồ xấu xí. Đợi đến khi dung mạo xấu xí của ngươi bị bại lộ, xem ngươi còn mặt mũi nào mà khoe khoang. Không sao đâu tỷ tỷ. Xin lỗi tỷ tỷ, tôi không cố ý. Khuôn mặt của ngươi, sao mặt ngươi lại lành rồi? Nghe đồn nữ nhi tể tướng không phải là đồ xấu xí sao? Sao lại đẹp thế này? Trời ơi, nàng ta còn đẹp hơn cả thượng quan Nhu đệ nhất mỹ nhân Tiêu Quốc. Khuôn mặt của nàng ta rõ ràng đã bị ta hạ độc hủy hoại, sao lại đột nhiên hồi phục? Huyền Cảnh ca ca, Huyền Cảnh ca ca, tại sao lại cứ nhìn nàng ta mãi vậy? Chẳng lẽ cũng bị sắc đẹp của nàng ta thu hút sao? Mục đích của ngươi đã đạt được rồi sao? Lâm Nhiễm Nguyệt còn không mau cút. Không, ta nào có mục đích gì. Lâm Nhiễm Nguyệt, đừng ép bổn vương. Ép bổn vương đến đường cùng. Nếu vương gia không hoan nghênh bổn vương phi, vậy bổn vương phi xin cáo từ. Cái gì? Bảo bổn vương phi đi hầu hạ một tiểu thiếp ngủ? Ai cho bọn họ cái gan đó? Đây là vương gia nói. Ngươi còn không mau đi. Đi muộn, lão nô sợ vương gia nổi giận. Bổn vương phi là nữ chủ nhân của vương phủ này, không phải nha hoàn thị tẩm của bọn họ. Ta không đi. Vương gia hôm nay đã nói, sau này nữ chủ nhân của cái nhà này chính là thượng quan phu nhân. Lão nô khuyên ngươi vẫn là đừng nên làm trái ý vương gia. Hôm nay ngươi hầu hạ bọn họ cho tốt, những ngày sau này có thể sẽ dễ sống hơn một chút. Lão nô chỉ nói đến đây thôi. Vương phi tự lo liệu lấy. Là ngươi bảo ta đi đó, đừng hối hận. Tiểu thư, ngươi còn có tâm trạng nhổ cờ thượng quan Nhu kia kìa, đã leo lên đầu ngươi rồi mà còn phanh pháo nữa chứ? Cái này thì ngươi không biết rồi. Chỉ cần bổn vương phi trong lòng không có nam nhân thì nhất định sẽ thắng trận. Tiểu thư, ngươi nhổ cờ này làm gì? Đương nhiên là vì vương gia nhà ta. Động phòng hoa trúc vẫy cờ hò reo, cổ vũ khích lệ. Phụng Nhi, hay là ngươi về trước đi. Ta không về. Về đi, chờ tin tốt của ta đi. Vâng tiểu thư. Ngoan nào. Đại vương gọi ta đi tuần tra. Nhu Nhi mệt không? Là tỷ tỷ đến sao? Tỷ tỷ, muội muội hơi khát nước. Phu nhân muốn uống trà. Còn không mau đi. Được rồi, đừng gấp, ta đến ngay đây. Huyền Cảnh ca ca, hay là vẫn nên để tỷ tỷ ra ngoài đi. Dù sao tỷ ấy cũng là vương phi, làm như vậy thật khó xử. Không sao, các ngươi vui là được. Thôi được rồi, ngươi ra ngoài trước đi. Đợi khi phu nhân cần thì sẽ gọi ngươi. Cũng may Lâm Nhiễm Nguyệt thật sự đã không còn nữa. Nếu không thấy cảnh này sẽ ngủ ngay lập tức. Huyền Cảnh ca ca, ngươi đừng đối xử với tỷ ấy như vậy. Tỷ ấy vô tội. Nhu Nhi đừng bận tâm nữa, chúng ta tiếp tục.
Trời đất ơi, có thể nào đừng đau không? Yên tâm, ta sẽ không để hai người bọn họ động phòng thành công đâu. The film was translated and narrated by M Media. Vương gia cố lên. Lâm Nhiễm Nguyệt, người điên rồi sao? Vương gia, thiếp đang cổ vũ cho chàng mà. 3234 xoay một vòng. 3234, Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi có biết lá cờ trên tay ngươi là do máu của binh sĩ Tiêu Quốc nhuộm thành không? Ta không biết, người đâu Mạc Ly. Lôi Lâm Nhiễm Nguyệt ra ngoài cho ta muốn trừng phạt ả thật nặng, không phải. Tiêu Huyền Cảnh là chàng bảo thiếp đến mà. Thiếp đang cổ vũ cho chàng, sao chàng lại phạt thiếp? Lôi xuống cho ta. Đánh 20 trượng trước đã. Tại sao? Vâng vương gia, mang đi. Tiêu Huyền Cảnh, chàng dựa vào đâu mà giam thiếp? Vương gia, Tiêu Huyền Cảnh, tối nay là đêm tân hôn của chúng ta mà, có thể đừng đi không? Nhu Nhi, hôm nay ta không có tâm trạng, để hôm khác vậy. Lâm Nhiễm Nguyệt, con tiện nhân này, ta nhất định phải xé nát mặt ngươi. Tiêu Huyền Cảnh, tên vương gia xấu xa, ngươi có bản lĩnh thì đánh ngủ ta đi, nếu không ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Lâm Nhiễm Nguyệt, ta không ngờ cốt khí của ngươi cứng như vậy. Đa tạ vương gia khen ngợi. Ngươi đừng tưởng ngươi trở nên xinh đẹp là có thể làm càn ở vương phủ. Ta nói cho ngươi biết, nếu còn xảy ra chuyện tranh sủng như hôm nay, ta sẽ cho ngươi biết tay. Ngươi thật là tự mình đa tình. Mau đi hầu hạ Nhu Nhi của ngươi đi, đừng làm chướng mắt ta. Lâm Nhiễm Nguyệt, ta không ăn chiêu bài muốn lấy muốn bỏ này đâu. Trong lòng ta, ngươi còn không bằng một đầu ngón tay của Nhu Nhi. Ngươi chán ghét ta bao nhiêu, ta cũng chán ghét ngươi bấy nhiêu. Tốt lắm, hy vọng ngươi nói được làm được, đừng đến dây dưa với ta nữa. Cút. Đánh cho ta, đánh mạnh vào. Vương gia, Vương Phi ngất xỉu rồi, có cần đi mời đại phu không? Cô ta không xứng. Nhưng mà Vương Phi da mỏng thịt mềm, e là sẽ mất mạng. Kéo cô ta về Phi Nguyệt Các, để mặc cô ta ở đó. Không ai được phép quan tâm đến cô ta. Dạ vương gia. Khoan đã, đưa cái này cho cô ta. Vương gia, nhưng mà cha cô ta là kẻ gây ra tội ác tày trời với ta, không thể để cô ta ngủ dễ dàng như vậy được. Đừng nói thuốc là ta đưa cho cô ta. Tiểu thư, sao ngươi bị thương nặng đến vậy? Tiểu thư, làm phiền Mạc hộ vệ đi mời đại phu. Vương gia đã dặn dò, để Vương Phi tự sinh tự diệt. Tôi đi cầu xin vương gia. Thái độ của vương gia đối với Vương Phi, cô biết mà, hà tất phải làm vậy? Đây là kim sang dược thượng hạng, còn có chút bạc vụn, đừng để người khác biết. Tiểu thư, tiểu thư, cô cuối cùng cũng tỉnh rồi. Cô làm Phụng Nhi sợ khiếp. Đồ ngốc. Bổn tiểu thư phúc lớn mạng lớn, sao có thể ngủ được? Chỉ là vết thương này đau quá đi mất. Đây là Mạc hộ vệ lén đưa cho. Phụng Nhi sẽ bôi thuốc cho cô. Mạc Ly, hắn có lòng tốt như vậy sao? Đưa thuốc cho tôi. Quả thực là kim sang dược thượng hạng. Những thứ này không đủ. Phụng Nhi lại đây, cầm bạc này đến hiệu thuốc mua thêm thuốc. 5 ngày sau. Phụng Nhi, tôi muốn ra ngoài chơi. Không được tiểu thư, vết thương của cô vẫn chưa lành hẳn, sắp khỏi rồi. Vậy cũng không được. Mấy người các ngươi đừng quản cô ta, đều theo ta đi. Không cho đi. Mạc Trúc sắp ngủ rồi, hắn là vì cứu vương gia mới bị thương, bây giờ phải lo cho Mạc Trúc trước. Đi. Phụng Nhi, Mạc Trúc là ai vậy? Tiểu thư, cô quên rồi sao? Mạc Trúc là em trai ruột của Mạc hộ vệ. Hơn 10 ngày trước vì cứu vương gia bị trọng thương, thuốc thang vô hiệu. Sao lại thuốc thang vô hiệu? Hắn trúng một mũi tên vào ngực, kết quả là đầu mũi tên gãy trong thịt. Đã đổi 10 mấy đại phu đều không rút được mũi tên. Thời gian lâu dần liền thành ra như vậy.
Thì ra là vậy. Đừng nói là thời đại này, ngay cả thời đại của tôi, lâu như vậy không rút được mũi tên cũng nguy hiểm. Những đại phu này chỉ biết châm cứu thang thuốc, lại không biết thanh trùng khâu vá, sao có thể chữa khỏi được? Phụng Nhi, đi lấy hòm thuốc, chúng ta đi xem thử. Tiểu thư cô đi làm gì? Mạc Ly đã từng giúp tôi, nếu tôi có thể cứu sống em trai hắn, coi như là báo ơn. Đi nhanh đi. Thuốc thang vô hiệu. Vương Thái Y, thuốc thang vô hiệu rồi. Lão phu đã tận lực, mũi tên trong cơ thể không rút ra được. Dù Hoa đã tái thế, cũng khó cứu sống. Hắn chắc chắn không qua khỏi đêm nay. Ngươi tranh thủ thời gian, chuẩn bị hậu sự đi. Vương Thái Y, tôi chỉ có một đứa em trai này. Chúng tôi từ nhỏ đã mồ côi cha mẹ, nương tựa vào nhau mà sống. Ta van ngươi, xin hãy cứu nó. Nếu ngươi có thể cứu sống nó, ngươi muốn ta làm gì cũng được. Vô dụng, đã có biết bao nhiêu danh y tới xem rồi. Các ngươi đừng giãy giụa nữa, lão phu phải hồi cung. Vương Thái Y, Mạc thị vệ xin tự trọng, đừng dây dưa với lão phu nữa. Nếu Thái Y không cứu, vậy bổn vương phi sẽ cứu. Vương phi nương nương, ngươi chỉ là phận nữ lưu, sao có thể trần trị cho Mạc Trúc? Mạch tượng của hắn suy yếu, lúc yếu lúc mạnh. Lão phu dám khẳng định, hắn không sống quá đêm nay. Vị Thái Y này, sao ngươi biết? Bổn vương phi không biết y thuật. Khi còn ở Tể tướng phủ, mẫu thân ta cũng từng mời không ít danh y. Về y thuật, ta cũng biết sơ sơ. Vương phi nương nương, e là đang nói đùa. Thiên hạ đều nói vương phi mắc chứng cuồng loạn, chẳng phải đang lên cơn sao? Một tên Thái Y mà ngạo mạn như vậy, khó trách y thuật kém cỏi đến thế. Ngay cả một vết thương nhỏ cũng không trị được. Người vu khống lão phu. Lão phu làm Thái Y hơn 30 năm, ngươi vậy mà dám hoài nghi y thuật của lão phu. Vương phi đừng ở đây làm loạn nữa, ở đây không cần ngươi, mời ngươi rời đi. Thái Y van ngươi, xin hãy cứu chị đệ đệ ta thêm lần nữa, van cầu ngươi. Nương nương, hay là chúng ta về thôi. Nhỡ lỡ vương gia nổi trận lôi đình, chúng ta biết làm sao? Ta đã nói ta có thể chữa. Vương phi nương nương, đừng làm càn nữa. Tình trạng hiện tại của Mạc Trúc, dù Hoa đã tái thế, cũng không cứu được hắn. Vương phi nương nương, nếu người nhất quyết muốn cứu, được, lão phu rửa mắt mà đợi. Vậy ngươi xem cho kỹ. Vương phi nương nương, đây là một mạng người, thuộc hạ xin người hãy rời đi. Mạc Ly, ngoài bổn vương phi, ngươi còn có cách nào khác sao? Cho dù vậy, thuộc hạ cũng không muốn đệ đệ trong những giây phút cuối đời bị vương phi đem ra đùa giỡn. Đùa giỡn? Ngươi nói bổn vương phi? Được, ngươi tránh ra cho ta, thời gian không đợi người. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi muốn làm gì? Mạc Trúc là ân nhân cứu mạng của ta, sao có thể để ngươi đem ra làm trò đùa? Y giả nhân tâm, sao ta có thể đem hắn ra làm trò đùa? Hiện tại ta có 10 phần nắm chắc có thể cứu hắn, nhưng nếu các ngươi tiếp tục ngăn cản, hắn chắc chắn sẽ ngục. Vương gia, viết tên của Mạc Trúc ở ngực. Trên thế gian này không ai có thể mổ ngực lấy tên. Vương phi một nữ tử yếu đuối, càng không thể nào. Lâm Nhiễm Nguyệt, giờ cút về Phi Nguyệt Các cho ta. Không có lệnh của bổn vương, không được bước ra ngoài nửa bước. Ngươi không được, không có nghĩa người khác cũng không được. Ngươi đừng quên trước kia ta bị hủy dung, vô phương cứu chữa, nhưng ta lại chữa khỏi. Bây giờ cũng vậy, vết thương của hắn ta có thể cứu, nhưng mà nếu ngươi còn tiếp tục ngăn cản, thuốc thang vô hiệu. Phụng Nhi lấy đồ. Tệ hơn dự kiến một chút. Hơn nữa, thế giới này ngay cả thuốc kháng sinh, thuốc tiêu viêm cũng không có, vẫn hơi khó khăn. Nhưng chỉ là lấy mũi tên, đối với ta, một thánh thủ ngoại khoa, vẫn là dễ như trở bàn tay. Đưa ra mổ cho ta. Vương gia lát nữa làm phụ tá của ta. Được, bổn vương tự mình nhìn ngươi, xem ngươi có thể giở cho gì. Hắn đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng, nhưng vẫn phải quan sát thêm. The film was translated Mạc Trúc. and narrated by M Media. Mạc Trúc tắt thở rồi. Lâm Nhiễm Nguyệt, lão phu đã nói ngươi chỉ là nữ nhi yếu đuối, sao hiểu được chữa bệnh cứu người? Cho dù mũi tên này có lấy ra được thì sao? Mạc Trúc chẳng phải vẫn ngủm sao? Thi thể còn phải chịu dày vò thế này. Vương gia xin người tha cho nương nương, nàng ấy đang cứu người, không phải đang hại người. Cút. Tiêu Huyền Cảnh, chàng đừng tự mình đa tình nữa. Mạc Ly, ngươi tránh ra cho ta. Vương phi, ta và Mạc Trúc không thù không oán với người, mong vương phi rủ lòng thương, đừng giày vò thi thể đệ đệ ta nữa. Tránh ra, có thời gian cho người than khóc.
Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi làm gì trên thi thể của Mạc Trúc? Ngươi im miệng. Vương phi như vậy mà cũng cứu được người. Nếu Mạc Trúc có thể sống lại, lão phu nguyện quỳ xuống gọi ngươi là hoa đà nữ. Vương gia còn người thì sao? Lâm Nhiễm Nguyệt, nếu ngươi cứu sống được Mạc Trúc, bổn vương cũng quỳ xuống cho ngươi. Mạc Trúc, tốt quá, người cuối cùng cũng tỉnh. Ta thấy khá hơn nhiều rồi. Vương gia, đa tạ vương gia cứu mạng. Mạc Trúc, ngươi mau nằm xuống, là bổn vương nên tạ ơn ngươi. Vương Thái Y, ngươi định đi rồi sao? Vương phi là hoa đà tái thế, lão hủ có mắt như mù. Vương gia, tới lượt ngươi rồi. Ngươi sao? Vương gia định nuốt lời sao? Nam tử Hán đại trượng phu nhất ngôn cửu đỉnh, dù sao cũng là hoàng tộc, chuyển ra ngoài không sợ mất mặt sao? Vương phi, Mạc Ly khấu tạ vương phi ơn cứu mạng. Vương gia. Mạc Trúc lại ngất đi rồi. Vương phi căn bản không cứu sống được hắn. Mạc Trúc, chẳng lẽ Mạc Trúc đây là tìm đường lui cho vương gia? Sao có thể chứ? Mạc Ly, ngươi tránh ra. Vương phi Mạc Trúc đã bị ngươi giày vò đủ thảm rồi, xin ngươi đừng tới gần. Thái y phiền ngài lên xem bệnh cho đệ đệ của tôi. Được rồi, tới ngay. Độc Vũ, ta vừa mới cứu hắn sống lại, chứng tỏ phương pháp của ta không có vấn đề. Còn việc tại sao hắn lại ngất đi, ngươi để ta xem thử, không phải sẽ biết sao? Đứng lại. Đúng rồi, tình hình của Mạc Trúc hiện giờ khá nguy hiểm. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Ngươi buông ra để ta xem. Lâm Nhiễm Nguyệt, hiện tại đã có Vương Thái Y đang khám bệnh, không cần làm phiền ngươi. Nếu Mạc Trúc có mệnh hệ gì, ta sẽ không tha cho ngươi. Ngươi buông ta ra để ta xem. Người đâu? Đưa Vương phi vào đại lao cho ta. Không có lệnh của ta, ai cũng không được thả nàng ta ra. Ngươi dựa vào cái gì mà bắt ta? Ta có thể cứu sống hắn. Đưa xuống, thả ta ra. Tiêu Huyền Cảnh, ngươi cứ chờ đó. Vương phi, hôm nay để lão nô hầu hạ người cho tốt. Trương Mama. Vương gia, người định tự mình dạy dỗ Vương phi sao? Vậy thì tốt quá. Vương phi dám hãm hại Mạc Trúc, khiến Mạc Trúc suýt mất mạng. Vì Mạc Trúc, người nhất định phải dạy dỗ nàng ta. Chuyện của bổn vương đến lượt ngươi xen vào sao? Cút. Lão nô cút ngay. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi có biết tội? Ta đã cứu Mạc Trúc từ quỷ môn quan trở về. Có tội gì? Vương gia cầu xin người tha cho Vương phi. Nàng ấy không phải là người hại Mạc Trúc. Vương gia cầu xin người tha cho nương nương một mạng. Vết thương trên người nàng ấy còn chưa lành, sẽ để lại bệnh đó. Phụng Nhi đừng cầu hắn. Ta thà ngủm cũng không cầu xin ngươi. Ngươi cười cái gì? Ta cười chính mình. Vậy mà lại thích cha nam này bao nhiêu năm, thật mất mặt. Ngươi dám mắng ta? Ta mắng ngươi thì sao? Ta rốt cuộc có cứu sống Mạc Trúc hay không, tự ngươi rõ ràng trong lòng. Chính là vì cái đánh cược đó, kẻ thua phải quỳ xuống. Ngươi liền thẹn quá hóa giận, gian ta lại bảo bối thượng quan nhu của ngươi lấy cơm canh thiêu đến làm ta buồn nôn. Ngươi lại cho là lỗi của ta. Kẻ đàn ông như ngươi nhìn người không rõ, trắng đen bất phân, không xứng làm phu quân của ta. Mạc Trúc tỉnh chưa? Ngươi thắng cược rồi sao? Ta nói cho ngươi biết, trong lòng bổn vương, ngươi căn bản không phải thê tử của bổn vương. Vị trí ly vương phi ngươi không xứng. Nếu ngươi đã chán ghét ta như vậy thì ly hôn đi. Lúc trước không biết là ai van xin phải gả cho bổn vương, bằng mọi cách quyến rũ ta. Sao giờ lại ép bổn vương ly hôn? Là quyến rũ không được ta, muốn quyến rũ người khác phải không? Ta bây giờ đối với ngươi không còn hứng thú nữa, ta chính là muốn đi quyến rũ những nam nhân khác. Vậy thì sao? Lâm Nhiễm Nguyệt, bổn vương nói cho ngươi biết, giả bộ từ chối đối với bổn vương không có tác dụng. Cho dù ngươi quyến rũ 100 nam nhân, bổn vương một chút cũng không để ý. Ta muốn chỉ là
Ngươi cút khỏi Ly Vương phủ. Vậy thì chàng hãy cho thiếp một tờ hưu thư. Nếu không thì chúng ta hòa ly. Thiếp bảo đảm vĩnh viễn sẽ không xuất hiện trước mặt chàng nữa. Ngươi, Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi tưởng rằng Ly Vương phủ là nhà ngươi sao? Ngươi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Ngươi muốn hòa ly? Bổn vương nói cho ngươi biết, không thể nào. Ngươi cứ chờ bụng ở đây đi. Tiêu Huyền Cảnh, chàng thật là tàn nhẫn. Ta tàn nhẫn? Chàng người Lâm Thanh, là người đội tiên phong tạo phản của Tiêu Diệu, là kẻ đã hại phụ vương mẫu hậu của ta. Ta không biết rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Dù chàng nói là thật, thì kẻ thù của chàng cũng là đương triều hoàng thượng. Liên quan gì đến ta? Liên quan gì đến ngươi? Ta tận mắt thấy cha ngươi một kiếm đâm mẫu hậu của ta. Ngươi mang trong mình huyết mạch của Lâm gia. Lâm gia các ngươi không một ai là vô tội. Xin lỗi ân oán của đời trước. Vẫn là đừng nên câm miệng. Ngươi tưởng ngươi bây giờ tự cho mình xinh đẹp rồi là có thể hòa ly ra ngoài quyến rũ nam nhân sao? Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi đừng quên lúc trước ngươi đã cởi hết quần áo quyến rũ bổn vương như thế nào. Loại nữ nhân phóng đãng không kiềm chế, hạ lưu vô sỉ như ngươi, cứ cô độc ở đây đi, hay cho một câu phóng đãng không kiềm chế. Tôi nhớ vương gia đêm đó có vẻ rất hưởng thụ. Miệng thì nói không thích, thân thể lại rất thành thật. Chẳng lẽ vương gia thích tôi? Vương gia xin người đừng đánh nữa, tha cho nương nương một mạng. Ngươi muốn cầu xin cho nàng ta, bổn vương đánh cả ngươi. Cút. Phụng Nhi, ngươi đừng cầu xin hắn. Muốn đánh thì đánh, tốt nhất là ngươi đánh ngủng ta đi. Đợi ta biến thành lệ quỷ sẽ bầu bạn với vương gia. Thật là lanh lợi. Bổn vương đợi ngươi biến thành lệ quỷ. Mạc Ly, ngươi làm gì vậy? Vương gia roi vừa rồi sẽ lấy mạng vương phi đó. Mạc Ly, ngươi lại dám cầu xin cho nàng ta. Ngươi có biết trận đòn này là nàng ta tự chuốc lấy không? Vương gia bây giờ vẫn chưa phải lúc. Vương phi nếu ngủ, Lâm Thành chắc chắn sẽ gây khó khăn cho Ly Vương phủ. Đến lúc đó đại kế của vương gia mau đi cởi trói cho vương phi. Xin lỗi vương phi, thuộc hạ sẽ đưa ngài về. Không cần làm phiền Mạc đại thống lĩnh. Ngươi vẫn nên đi đuổi theo vương gia nhà ngươi đi. Nếu hắn nghĩ không thông, kết liễu bản thân, thì ngươi đi đâu mà tỏ lòng trung thành. Thuộc hạ biết rồi. Ban ngày Mạc Trúc giả vờ ngất xỉu, khiến vương phi thua cực. Vương phi trong lòng có oán khí, nhưng thuộc hạ và Mạc Trúc là thị vệ của vương gia, tuyệt đối không thể làm những chuyện tổn hại đến thanh danh của vương gia. Mong vương phi lượng thứ. Ta vì thanh danh của vương gia nhà các ngươi suýt nữa khiến bản vương phi mất mạng. Đây chính là cách các người đối đãi với ân nhân cứu mạng sao? Xin lỗi vương phi, thuộc hạ nợ ngài ân tình to lớn như trời, nhất định sẽ tìm cơ hội báo đáp. Không cần, cứ coi như là báo đáp ân huệ người tặng thuốc. Chúng ta huề nhau rồi, chúng ta đi. Vương phi, nếu người biết số thuốc đó là vương gia tặng, thì người sẽ làm thế nào? Phụng Nhi, ngồi đi. Vương phi, nô tỳ nào dám cùng người ngồi chung một bàn ăn. Ta bảo ngươi ngồi. Ngồi đi. Khách sáo gì chứ? Nào, cùng nhau. Nô tỳ còn có việc chưa làm xong. Nô tỳ đi trước, ngươi đừng đi. Cũng đâu ăn thịt nàng ta được. Chạy nhanh vậy làm gì? Tiểu thư, cô không thể uống nữa. Thương tích trên người cô vẫn chưa lành đâu. Chỉ một ly thôi. Sao ta lại xuyên không chứ? Tiểu thư, sao ta lại xuyên không chứ? Tiểu thư người không sao chứ? Ta không sao Phụng Nhi. Để ta ngâm cho ngươi một bài thơ nhé. Tiểu thư, nghe cho kỹ này. Đối tiểu đương ta, nhân sinh hà kỷ, tỷ như chiêu lộ, cứ nhật khổ đa, khải đương dĩ khẳng,
Yêu tư nan vong. Hạ dĩ giải yêu. Duy hữu đỗ khang. Tiểu thư thơ người làm thật hay. Tiểu thư cẩn thận. Tiêu huyền cảnh. Cái tên khốn nạn này. Tiểu thư, nhỏ tiếng thôi. Vương gia mà nghe thấy sẽ nổi giận đó. Sợ hắn làm gì? Cái sân này là ta làm chủ. Nhưng mà tiểu thư, người trước đây chẳng phải rất quan tâm đến ý kiến của vương gia sao? Quan tâm hắn làm gì? Vớ vẩn. Uống tiếp đi. Đặc sắc. Vương gia, quỳ hắn làm gì? Người đứng dậy đi. Tiểu thư người là vương gia đó. Vương gia. Vương gia gì chứ? Lâm Nhiễm Nguyệt người muốn ngủ. Vương gia bớt giận. Tiểu thư nhà tôi nàng ấy say rồi. Ai cho phép ngươi uống rượu trong vương phủ? Là vương phi mà điên điên khùng khùng, làm cho cả phủ rối tung lên. Còn có thể thống sao? Đây là địa bàn của ta. Liên quan gì đến ngươi? Đây là vương phủ của bổn vương. Bổn vương nói làm gì thì được làm cái đó. Bổn vương nói không được là không được. Tìm cớ gây chuyện hả? Ngươi không ở Vũ Nhu các của ngươi mà lại đến chỗ ta làm gì? Có phải là thích ta không? Bớt tự mình đa tình đi. Bổn vương dù có hứng thú với cờ hó cũng sẽ không hứng thú với ngươi. Cái người này hứng thú với cờ hó. Nếu ta có cái sở thích đó, ngươi miệng lưỡi sắc bén. Nếu không phải nhiệt tình ngươi cứu Mạc Trúc thì bổn vương đã sớm cho ngươi vào lãnh cung rồi. Ngươi thừa nhận ta cứu sống Mạc Trúc rồi. Ngươi thua cá cược rồi. Nói, ngươi khi nào quy? Đợi khi Mạc Trúc hoàn toàn tỉnh lại thì bổn vương tự khắc sẽ giữ lời hứa. Vậy thì ngươi đừng có nuốt lời đó. Đừng có diễn trò với Mạc Ly của ngươi nữa. Ý cô là sao? Lời nói với ngươi. Chuyện của Mạc Trúc sau này ta lo liệu. Nhưng ngươi phải để tâm chút, kẻo bị kẻ nào đó. Ngươi hiểu mà. Lâm Nhiễm Nguyệt, đừng nói bóng nói gió với bổn vương. Đừng lại nhảy nữa. Đi. Nhìn ngươi là thấy phiền. Đi đi. Lời nói nhảm với cô. Huynh đệ đi thong thả nhé. Phu nhân. Không xong rồi. Trương Mama vừa phái người đến truyền lời, nói vương gia hôm nay đã đến Phi Nguyệt các của vương phi. Cái gì? Chuyện gì vậy? Sao vương gia lại đến chỗ nữ nhân đó? Nô tỳ nghe nói là vì vương phi đã chữa khỏi cho Mạc Trúc, vương gia bèn ban cho nàng ấy nha hoàn, ngay cả phòng bếp cũng có nữa. Nữ nhân này, vương gia còn ở Phi Nguyệt các không? Chẳng lẽ tối nay chàng ấy muốn ngủ lại đó? Không có đâu. Trương Mama thấy vương gia rời đi rồi mới báo tin cho chúng ta. Vậy thì tốt. Nữ nhân trơ trẽ này chỉ giỏi câu dẫn cảnh ca ca của ta. Ta nhất định phải cho nàng ta một bài học. Đan Nhi lại đây. Năm ngày sau, vương phi nương nương. Mạc Trúc sắp ngủm rồi. Người thật tốt, còn ung dung đọc sách. Vương gia nói bệnh tình Mạc Trúc chuyển biến xấu, bảo lão nô đến trói người qua đó. Muốn hỏi tội người. Mạc Trúc không phải sắp khỏi rồi sao? Sao lại đột nhiên chuyển biến xấu? Điều này phải hỏi vương phi người rồi. Mạc Trúc đột nhiên sốt cao, nôn mửa tiêu chảy, vết thương đều bị mưng mủ, hiện giờ còn đang hôn mê. Vương phi vẫn nên tự mình đi với Mama một chuyến đi, khỏi để lão nô phải động thủ. Phụng Nhi cầm đầu chúng ta đi. Dạ tiểu thư. Trong phòng sao lại có mùi hương lạ thế này? Lâm Nhiễm Nguyệt, cô đã làm gì Mạc Trúc? Bệnh tình của hắn tại sao lại đột nhiên chuyển biến xấu? Tôi chỉ chữa thương cho hắn, không làm gì khác. Mạc Trúc biến thành ra thế này, cô phải cho bổn vương một lời giải thích. Tôi còn chưa gặp mặt hắn, làm sao biết hắn bị sao? Lại càng không thể giải thích cho chàng được. Vương phi nương nương, có thể cho lão phu xem thuốc người đã cho Mạc Trúc được không? Người xem không hiểu đâu. Vương gia,
Chàng cho tôi đến đó xem bệnh tình của hắn. Ly Vương Phi, lão phu nghi ngờ người căn bản không biết y thuật. Ban đầu là cưỡng ép rút mũi tên ra, chữa trị bừa bãi, mới khiến cho Mạc Trúc bệnh tình trở nặng. Đây là lang băm hại người. Vương gia, người còn không cho ta lại đó. Mạc Trúc, nếu có chuyện gì đừng hối hận, bổn vương lại cho ngươi cơ hội cuối cùng. Mạc Trúc, nếu có mạnh hệ nào, bổn vương lấy mạng ngươi. Kim châm không đen, chẳng lẽ không có độc? Không thể nào, dáng vẻ hắn bây giờ chính là dấu hiệu trúng độc. Hắn trúng độc rồi. Cái gì hắn trúng độc rồi? Ai hạ độc hắn? Ly Vương Phi, người đừng ngậm máu phun người. Vừa rồi lão phu đã kiểm tra rồi, người Mạc Trúc căn bản không có dấu vết trúng độc. Mắt mũi miệng hắn hơi đen và amiđam sưng to, hơi thở yếu ớt, chính là trúng độc rồi. Cửa sổ sao lại đóng hết rồi? Mau mở ra, mau mở hết cửa sổ ra. Vương Phi, người phát hiện ra gì? Nàng ta có thể phát hiện ra cái gì? Một kẻ không hiểu y thuật làm bộ làm tịch thôi. Ly Vương Phi, nếu người không biết cứu chữa thì nói sớm. Nếu dùng phương pháp điều trị bảo tồn của lão phu để chữa trị cho Mạc Trúc, nói không chừng bệnh tình sẽ không trở nặng. Người đây là đang hại người. Người lúc trước không phải nói vô phương cứu chữa sao? Ta đó là dựa vào tình huống xấu nhất để ước lượng. Đủ rồi. Nương nương, người đang làm gì vậy? Những bông hoa này đều là nô tỳ tỉ mỉ vun trồng cho vương phủ. Kỳ hoa dị thảo là thứ vương gia và thượng quan phu nhân yêu thích nhất. Người đừng làm tổn thương chúng. Kỳ hoa dị thảo. Sao vậy? Người tên gì? Nô tỳ tên là Lộ Châu. Lộ Châu, người chuyên vun trồng hoa cỏ. Chẳng lẽ người không biết thứ này trong phòng kín sẽ hại người sao? Nương nương đang nói gì vậy? Nô tỳ nghe không hiểu. Vương gia, ta nghe nói vương phủ có một bộ hình cụ chuyên dùng để đối phó với nô tài, có phải không? Nương nương, những bông hoa này đều là hạ nhân vương phủ đưa tới. Nô tỳ không biết nó có độc. Nếu thật sự không biết, sao lại đặt bông hoa này riêng trong phòng của Mạc Trúc, lại còn đóng cửa sổ kín mít như vậy? Nô tài to gan nói, tại sao ngươi lại làm vậy? Vương gia, Mạc Trúc người hiền lành, trên dưới vương phủ ai cũng quan tâm đến vết thương của hắn. Một tiểu nha hoàn nhỏ bé sao lại vô cớ hãm hại hắn? Đằng sau chuyện này nhất định có kẻ chủ mưu. Nương nương, người vu oan giá họa. Nô tài thật sự không có hạ độc. Nô tài bị oan. Người đâu mang hình cụ lên, nghiêm hình tra khảo, nhất định phải cho bổn vương hỏi ra chân tướng. Người thật ngu xuẩn. Nếu ta là ngươi, hiện tại sẽ nhận tội. Nhất định phải chịu đau đớn về thể xác mới chịu nhận tội sao? Không có chủ mưu, là nô tỳ tự ý làm. Nô tài có thủ oán với Mạc Trúc, là nô tỳ hạ độc. Lộ Châu, nói cho bổn vương phi biết, có phải có người uy hiếp ngươi không? Bổn vương phi sẽ làm chủ cho ngươi. Ngươi hãy nói với vương gia, chỉ cần ngươi nói thật, vương gia nhất định sẽ giúp đỡ ngươi. Thật sao? Vương gia một lời đã nói ra. Tứ mã nan truy, nô tỳ sẽ nói hết. Là Vũ. Lộ Châu, nàng ấy đã ngủ. Vương gia, nàng ấy bị ngủ bởi độc nang trong miệng. Độc nang trong miệng nàng ấy khác với độc nang của những tử sĩ khác, nó sẽ từ từ tan ra. Xem ra kẻ chủ mưu đứng sau căn bản không muốn để nàng ấy sống sót, lại dám ở vương phủ làm ra loại chuyện này. Mạc Ly, điều tra kỹ lưỡng cho bổn vương. Dạ thuộc hạ lĩnh mệnh. Vương phi, em của thuộc hạ liền giao cho người. Lâm Nhiễm Nguyệt, người đã biết Mạc Trúc trúng độc, người có chắc là cứu sống hắn không? Không, ta chỉ có thể cố gắng hết sức. Người tốt nhất là cứu sống hắn, nếu không thì sao? Lại muốn lấy mạng đền mạng sao?
Ngươi có thể đổi cách nói khác được không? Ta nghe phát ngán rồi. Tốt nhất là như vậy. Nếu không mạng của ngươi, nếu ta chữa khỏi thì sao? Ngươi quỳ sao? Chỉ cần ngươi cứu sống Mặc Trúc, bổn vương tự nhiên sẽ giữ lời hứa, không cần ngươi luôn nhắc nhở. Tốt nhất là như thế. Phụng Nhi mang hòm thuốc tới. Những người khác tất cả ra ngoài. Không được, bổn vương phải ở đây. Ngươi giỏi thì ngươi lên mà làm. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi tốt nhất đừng có giở trò gì với bổn vương. Phụng Nhi lại đây. Nữ nhân này che chắn kỹ lưỡng như vậy, hại bổn vương cái gì cũng không nhìn thấy. Vương gia, người đang lén nhìn vương phi sao? Nhảm nhí. Chuyện bổn vương giao cho ngươi điều tra thế nào rồi? Thuộc hạ đã phái người đi điều tra. Chỉ cần người này còn ở trong phủ, nhất định sẽ tìm ra. Rất tốt. Dám ở phủ Ly Vương ta hưng phong tác loạn, chỉ cần bắt được hắn, bổn vương khiến hắn sống không bằng ngủm. Dạ vương gia. Vương gia, người có cảm thấy vương phi như biến thành một người khác, biến thành cái gì cũng biết, hơi hấp dẫn. Nàng hấp dẫn ngươi rồi. Thuộc hạ không dám. Thuộc hạ nói là gây chú ý. Nàng chỉ là xấu xí, sinh sự thôi. Nhưng sau khi nàng ấy kết liễu bản thân, quả thực có chút thay đổi. Chẳng lẽ vương gia, lẽ nào vương phi đã ngủ rồi, bị quỷ quái nhập vào? Không đâu vương gia. Hay là mời đạo sĩ đến làm phép? Hai tên này là run trong bụng ta sao? Sao bọn chúng vừa nói lại chuẩn xác như vậy? Làm thế nào? Chẳng lẽ thiêu vương phi sao? Thiêu ngục quỷ quái trong người nàng ấy, thuộc hạ cũng không biết. Nhưng vương phi đã cứu Mặc Trúc. Vương gia không thấy vương phi trở nên ưu tú sao? Nếu nàng ấy thật sự bị quỷ quái nhập, thuộc hạ tình nguyện phụng sự vương phi như vậy, chứ không phải người trước kia. Người không bàn chuyện ma quái. 9 năm Thánh Hiển đi đâu rồi? Nàng chỉ là xấu xí, sinh sự thôi. Vương gia, thương thế của Mặc Trúc đã ổn định rồi. Người có muốn vào xem không? Được. Còn muốn thiêu ta? Nằm mơ. Xem ra ta phải đánh tan nghi ngờ của hai tên này. Tiểu thư, chúng ta vẫn chưa về Phi Nguyệt Các sao? Không vội đợi bọn họ ra ngoài đã. Vương gia, tuy thương thế của Mặc Trúc đã ổn định, nhưng vẫn cần chú ý thêm. Nếu lại có kẻ gian đến hại hắn thì không tốt. Bổn vương biết rồi. Mạc Ly, chuyện này người phụ trách. Dạ vương gia, thuộc hạ nhất định cẩn thận. Vương gia, người còn việc gì? Cũng không có việc gì, chỉ là tối nay có thể đến chỗ thiếp ngồi một chút không? Nhấp chút rượu. Người bị bệnh hả? Người có thể nói chuyện đàng hoàng không? Não bị chạm dây hả? Người ta không có chạm dây, người ta chỉ là nhớ chàng thôi. Tối nay cùng nhau ăn cơm được không? Bổn vương không ăn cơm của ngươi, đi chỗ khác. Tiêu Huyền Cảnh, đồ ngốc, 3 lời 2 tiếng đã bị ta dọa chạy rồi, còn muốn thiêu ta? Phụng Nhi đi, chúng ta về nhà thôi. Vâng tiểu thư. Hoàng tổ mẫu Tôn Nhi đến muộn rồi. Người thấy trong người thế nào rồi? Khó chịu ở đâu? Huyền Cảnh, cháu đến rồi. Hoàng tổ mẫu, thái y, Ly Vương điện hạ, thái hậu lần này lại nôn ra rất nhiều máu, hơn nữa còn nghiêm trọng hơn lần trước. Chỉ e là câm miệng. Thái hậu như ý cát tường, nhất định sẽ không sao đâu. Huyền Cảnh, đây là vương phi của cháu phải không? Xinh đẹp thật đấy. Hoàng tổ mẫu thích lắm. Huyền Cảnh, vâng.
với vương phi của cháu phải dịu dàng một chút. Phụ nữ là để yêu thương. Cháu đừng trách Huyền Cảnh. Nó là người như vậy đấy. Không có cha mẹ yêu thương nên khó tránh khỏi không biết cách chăm sóc người khác. Cháu hiểu rồi. Hoàng tổ mẫu, người có biết Hoàng tổ mẫu mắc bệnh gì không? Biết. Viêm phổi. Có cách nào chữa trị không? Cũng không phải là không thể, nhưng hiện giờ bà ấy đang sốt cao. Chúng ta phải hạ sốt cho bà ấy trước. Ly Vương Phi đây là Thái hậu, không phải Mạc Trúc. Ngươi đừng có làm càn. Câm miệng cút xuống. Lăng Băm, Lâm Nhiễm Nguyệt, chỉ cần ngươi có thể cứu trị Hoàng tổ mẫu, ngươi muốn gì ta cũng có thể cho. Được rồi vương gia, đừng hứa hẹn nữa. Ngươi lại không thực hiện được. Nhưng mà dược liệu trị bệnh rất khó kiếm. Ngươi muốn gì? Bổn vương sẽ tìm cho ngươi. Nói khoác mà không sợ vạ miệng. Tuy nhiên hoàng thất giàu có, cho dù ta phải tự chế kháng sinh và thuốc kháng virus cũng không phải là không thể. Ta đi phối thuốc trước, ổn định bệnh tình trước đã. Hoàng tổ mẫu thấy thế nào rồi? Người có khỏe hơn chút nào không? Khỏe hơn chút rồi. Để Hoàng tổ mẫu nghỉ ngơi cho khỏe. Vương gia người đi theo ta. Chỉ cần ngươi đồng ý cứu Hoàng tổ mẫu, ta cái gì cũng đồng ý. Vậy thì giao quyền quản gia vương phủ cho ta. Sau này ta mới là nữ chủ nhân của vương phủ. Thượng quan Nhu chỉ là thiếp thất. Ta đồng ý. Vậy thì mau đi chuẩn bị đi. Ly Vương điện hạ Ly Vương Phi, khẩu dụ của Hoàng thượng chuyển Ly Vương Phi vào ý kiến. Hoàng thượng muốn gặp là ta. Phải. Gặp Hoàng thượng cái gì nên nói, cái gì không nên nói, phải biết rõ trong lòng. Bổn Vương Phi đương nhiên là biết, không cần ngươi nhắc nhở. Ngươi biết là tốt nhất. Chúng ta đi thôi. Buông ta ra đau quá đi. Ngươi lại nói gì với hắn? Hắn chỉ là tò mò y thuật của ta, hỏi vài câu thôi. Chỉ vậy thôi. Nếu ngươi không tin, tự mình đi hỏi đi. Bổn vương nói cho ngươi biết cái gì nên nói, cái gì không nên nói. Trong lòng ngươi tự biết rõ. Nếu không bổn vương sẽ không tha cho ngươi. Ta cũng cảnh cáo ngươi, đừng có lúc nào cũng cảnh cáo ta. Ta cũng không phải dễ chọc đâu. Ngươi yên tâm, ta sẽ không xen vào chuyện của hai người. Ta chỉ muốn sống sót thôi. Ngươi biết là tốt nhất. Ngươi làm gì vậy? Ngươi nghĩ bổn vương muốn chạm vào ngươi sao? Bổn vương nói cho ngươi biết, bổn vương chỉ là thấy ngươi đi chậm. Thuốc đã tới rồi, mau cứu Hoàng tổ mẫu. Nữ nhân này tính tình càng ngày càng lớn, nhưng tay nàng ta lại mềm mại như vậy. Này, Lâm Nhiễm Nguyệt, đi nhanh như vậy làm gì? Bổn vương nói cho ngươi biết, khoảng thời gian này ở trong cung, cho đến khi bệnh của Hoàng tổ mẫu khỏi hẳn. Hoàng tổ mẫu, người đã uống thuốc 5 ngày rồi, cảm thấy thế nào? Hoàng tổ mẫu cảm thấy tốt hơn nhiều rồi. Nguyệt Nhi, nhờ cháu cả đấy. Đây là điều cháu nên làm. Tuyết Mama, đây là lượng thuốc cho nửa tháng, 1 ngày 3 lần. Mỗi lần liều lượng ta đều đã viết xong cả rồi. Người nhất định phải nhớ kỹ, sẽ không quên đâu. Hoàng tổ mẫu người nhất định phải đảm bảo thân tâm thoải mái nhé. Như vậy bệnh mới nhanh khỏi. Được rồi, ta nhớ rồi. Huyền Cảnh, cháu thật sự là cưới được một hiền thê đó. Thấy Hoàng tổ mẫu khỏe lại, Tôn Nhi cũng yên tâm rồi. Tốt quá rồi. Nhi thần cũng yên tâm rồi. Mẫu hậu người nhất định phải tĩnh dưỡng cho tốt nhé. Ta bệnh này làm phiền Hoàng thượng quan tâm rồi. Hoàng thượng sự vụ bận rộn, hãy đi lo chính sự trước đi. Vâng, mẫu hậu. Vậy Nhi thần xin cáo lui. Huyền Cảnh, Nguyệt Nhi, hai cháu tối nay cứ ở phòng bên cạnh, cùng ở bên cạnh ta được không? Hoàng tổ mẫu, Tôn Nhi vẫn nên ngủ ở điện phụ thôi. Tại sao? Hai cháu là vợ chồng, đương nhiên nên ngủ cùng nhau. Hai cháu thành thân đã 1 năm, bụng Nguyệt Nhi cũng chưa có động tĩnh gì. Cháu ở trong cung của ta, vừa hay tăng tiến tình cảm. Hoàng tổ mẫu, người bệnh vẫn chưa khỏi hẳn,
Tôn Nhi một mình ngủ ở điện phụ chăm sóc người, Vương Phi một mình về ngủ là được rồi. Hơi thở của ta này vẫn còn đang thoi thóp đây, vẫn chưa khỏi hẳn. Cháu cứ như vậy làm ta tức giận. Ta không muốn nói chuyện với cháu nữa. Cháu đi đi. Ở đây không cần cháu hầu hạ. Hoàng tổ mẫu đừng giận mà. Tôn Nhi cùng Vương Phi cùng đến điện phụ. Như vậy mới tốt chứ. Tình cảm vợ chồng hai cháu tốt, ta cũng vui. Như vậy bệnh mới nhanh khỏi. Ngươi đừng tưởng dựa vào Thái hậu, dựa vào sự sủng ái của Thái hậu là có thể muốn làm gì thì làm. Ngươi cũng đừng tưởng rằng chúng ta ở chung một phòng là có thể có ý đồ đen tối đối với ta. Ý đồ đen tối? Không biết lúc trước là ai hạ dược bổn vương? Vậy đó là trước kia. Lúc đó ngươi không phải rất sướng sao? Ngươi vô sỉ. Ta vô sỉ? Ta vô sỉ sao? Sao ngươi biết được? Ngươi, ta ngủ trên giường, ngươi ngủ dưới đất. Kêu một nữ nhân như ta ngủ dưới đất, ngươi có phải nam nhân không vậy? Ta có phải nam nhân hay không? Ngươi không biết sao? Vương gia, Vương Phi, hai người đang làm gì vậy? Thái hậu bảo lão nô đến xem. Hai người có phải đang cãi nhau không? Tuyết Mama, xin lỗi, lão nô không biết các người đang. Các người cứ tiếp tục, lão nô xin phép cáo lui. Ngươi vừa rồi sao không chốt cửa? Sao ngươi không chốt cửa? Ngươi là người vào sau cùng mà. Ta không có thói quen chốt cửa. Lười so đo với ngươi, ngủ thôi. Út xuống cho ta. Đi ngủ thôi. Lâm Nhiễm Nguyệt ngươi. Ngươi. Tuyết Mama. Sàm sỡ. Lại sàm sỡ rồi. The film was translated and Vô narrated sỉ. by M Media. Tham kiến hoàng thượng. Ly Vương Phi, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Bệnh của mẫu hậu lại tái phát rồi. Hoàng thượng, Vương Phi vẫn chưa bắt mạch cho Hoàng tổ mẫu. Ngươi cứ một tràng câu hỏi ném ra. Vương Phi biết trả lời thế nào? The film was translated Hoàng thượng đừng vội. and narrated Thần nữ by lập tức M bắt mạch cho Media. Thái hậu. Nhanh lên. Thế nào rồi? Bẩm hoàng thượng, không sao rồi. Vương Thái Y, thuốc Thái hậu dùng hàng ngày đều ghi chép rõ ràng. Tại sao ngươi lại cho bà ấy uống thuốc mới? Thái hậu nói uống thuốc đó xong trong lòng nóng rực, khó thở, cho nên lão thần mới sắc lại thuốc khác. Ta đã từng nói rồi mà, trừ thuốc của ta ra không được cho Thái hậu uống bất kỳ loại thuốc nào khác. Ngươi muốn bà ấy mất mạng sao? Bẩm hoàng thượng, lão thần bị oan. Thuốc của lão thần tuyệt đối không có vấn đề. Còn Vương Phi không biết đã cho Thái hậu uống thuốc gì mà Thái hậu khó chịu nóng ruột. Nói không chừng thuốc của Vương Phi mới có vấn đề, khiến bệnh tình Thái hậu trở nặng. Vương Phi của bổn vương cũng đến lượt ngươi bôi nhọ sao? Ly Vương thứ tội. Phụ hoàng, Hoàng tổ mẫu trước đó vẫn luôn khỏe mạnh. Từ khi uống thuốc của Ly Vương Phi thì bắt đầu nôn mửa hôn mê. Điều này chứng tỏ Tề Vương, nếu không phải Ly Vương Phi tự cho mình là thông minh cho Hoàng tổ mẫu uống loại thuốc này, nói không chừng Hoàng tổ mẫu cũng sẽ không xảy ra chuyện. Tề Vương điện hạ, nếu thuốc của Vương Thái Y thật sự hữu dụng thì tại sao bệnh của Hoàng tổ mẫu vẫn không thấy thuyên giảm? Nếu thuốc của Vương Phi thật sự vô dụng thì tại sao bổn vương và Vương Phi vừa về vương phủ thì bệnh tình của Hoàng tổ mẫu lại trở nặng? Ly Vương ngươi có ý gì? Bổn vương chưa nói ngươi. Ngươi kích động cái gì? Ngươi ngậm máu phun người. Bổn vương làm sao có thể hạ độc Hoàng tổ mẫu? Tuyết Mama, ngươi đi lấy thuốc Thái hậu dùng đến đây xem. Dạ Vương Phi, lão nô đi ngay. Sao lại thiếu một vị thuốc? Tuyết Mama,
Thuốc của Thái hậu vẫn luôn do ngươi bảo quản mà. Phải, ta đã nói với ngươi rồi. Trước khi Thái hậu dùng thuốc, phải dùng thuốc bảo vệ kia. Sao lại không thấy đâu nữa? Vương phi, hôm nay trước khi Thái hậu dùng thuốc, Tề Vương phi đến tìm lão nô, nói muốn tự mình làm ngự thiện cho Thái hậu, nên thuốc men đều giao cho Vương Thái y rồi. Hoàng thượng, thần nhận thuốc thì chỉ có bấy nhiêu thôi. Thái y viện, Trương Thái y và Lưu Thái y có thể làm chứng cho thần. Kỳ quái, rốt cuộc ngươi làm sao vậy? Tề Vương phi, ngươi rõ ràng biết Tuyết Mama mỗi ngày đều phải cho Thái hậu dùng thuốc, vậy mà vẫn gọi bà ấy đi. Ly Vương phi, ngươi rốt cuộc có ý gì? Ngươi nghi ngờ ta trộm thuốc sao? Mấy hôm trước hoàng tổ mẫu ngã bệnh, không có khẩu vị, ta đặc biệt thỉnh giáo Tuyết Mama làm món hoàng tổ mẫu thích ăn nhất. Vậy mà ngươi lại nghi ngờ ta, ngươi thật làm ta đau lòng. Ly Vương phi cẩn ngôn, Tiểu Tiểu là người phụ nữ dịu dàng hiền thục nhất mà ta từng gặp, sao có thể để con xấu xí nhà ngươi phỉ báng. Tề Vương cẩn ngôn, Nhiễm Nguyệt là vương phi của bổn vương, không đến lượt ngươi nói. Ta không nghe nhầm chứ? Tên nam nhân này lại banh vực ta. Tề Vương phi, ta chưa từng nói thuốc là do ngươi trộm, vội vàng nhảy ra phủ nhận như vậy, thật khó mà không khiến người ta nghi ngờ ngươi. Ngươi, Thái hậu tỉnh rồi. Ngươi còn nhớ trước khi người dùng thuốc có ai đến không? Ngoài Vương Thái y và vài vị Thái y khác thì chỉ có Tề Vương phi đến thôi. Vậy nàng ta có ở lâu không? Lâu. Phụ hoàng, con là đến xoa bóp cho hoàng tổ mẫu, tiện thể lau người cho hoàng tổ mẫu. Ngươi lại vì vậy mà nghi ngờ ta trộm thuốc. Tề Vương phi, ta chưa từng nói người trộm thuốc là ngươi. Ngươi không thấy hành động hôm nay của ngươi rất khác thường sao? Ta không có. Thôi, đừng cãi nhau nữa. Chuyện này trẫm sẽ tự mình điều tra rõ. Các ngươi lui ra hết đi, để Thái hậu nghỉ ngơi cho tốt. Dạ. Hoàng tổ mẫu, ngươi nghỉ ngơi cho khỏe, Tôn Nhi ở ngay phòng bên cạnh. Tề Vương phi, ngươi đợi đã, ta có chuyện muốn hỏi ngươi. Ly Vương phi, ngươi tìm ta có chuyện gì? Không lẽ là vì Huyền Cảnh nói chuyện với ta? Ngươi ghen rồi phải không? Thuốc của Thái hậu có phải ngươi trộm không? Ngươi nói bậy bạ gì đó. Ngươi vu khống bổn Vương phi, còn vu khống chưa đủ sao? Thật là không biết xấu hổ. Kẻ không biết xấu hổ là ngươi mới đúng. Ngày thường ngươi đều ghét bỏ Thái hậu, không chịu hầu hạ bà. Sao nào? Hôm nay lại đột nhiên đi lao lưng cho Thái hậu, còn sai Tuyết Mama đi chỗ khác. Ngươi đây không phải là có dụng ý khác thì là gì? Ngươi có bằng chứng không? Vu khống bổn Vương phi. Ngươi không sợ Ly Vương và Tề Vương xử lý ngươi sao? Vì muốn tìm ra sự thật, có gì đáng sợ chứ? Một nữ nhân xấu xí lại mang tiếng xấu, không biết đang cao ngạo cái gì. Ta nói cho ngươi biết, người Huyền Cảnh yêu là ta, hoàn toàn không phải ngươi. Còn ngươi còn cần phải hạ dược Huyền Cảnh mới có thể khiến Huyền Cảnh chạm vào ngươi. Thật là không biết xấu hổ, buồn cười quá đi. Có lẽ lại làm ngươi thất vọng rồi. Hôm nay ta vừa mới về Ly Vương phủ. Ly Vương mà ngươi yêu quý liền với ta, ngươi hiểu không? Ngươi nói cái gì? Loại nữ nhân như ngươi có hạ dược hắn cũng chẳng thèm đâu. Ngươi nói bậy. Ta nói bậy? Ngươi nói ngươi và Tề Vương cùng nhau hãm hại Thái hậu mà hắn kính trọng nhất, nếu hắn biết được sẽ đối xử với ngươi thế nào? Ta không có. Ta đều có bằng chứng rồi. Hay là chúng ta cùng đến trước mặt Ly Vương và Hoàng thượng nói chuyện một chút? Có bằng chứng? Đúng vậy. Nếu ta không có bằng chứng, ta nói chuyện với ngươi ở đây làm gì? Ngươi chắc chứ? Không, ngươi đừng làm bậy. Lại đây, ngươi buông ta ra. Ly Vương phi lấy mạng người rồi. Ngươi bị điên hả? Buông ta ra. Tề Vương phi. Trời ơi. Tiểu Tiểu, cứu mạng. Vương gia. Trời ơi, con hồ ly tinh này. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi thật to gan, trong cung cũng dám làm người ta bị thương.
Nàng ta tự nhảy xuống, liên quan gì đến ta? Ly Vương Phi, ta và ngươi vô oán vô thù, tại sao ngươi lại đẩy ta xuống hồ? Chẳng lẽ là vì ta và phu quân ngươi trước kia quen biết, ngươi liền muốn lấy mạng ta sao? Ly Vương Phi, ngươi thật to gan. Nếu Tiểu Tiểu có bất kỳ vấn đề gì, bổn vương nhất định sẽ khiến ngươi trả giá. Bổn vương muốn bẩm báo với phụ hoàng, để người định tội ngươi. Thôi được rồi, vậy ngươi cứ đi bẩm báo với hoàng thượng. Ta muốn xem hoàng thượng sẽ điều tra việc này như thế nào. Vương gia, thôi bỏ đi, chúng ta không chấp nhặt với loại người này. Ly Vương, hôm nay nhất định phải cho bổn vương một lời giải thích, nếu không thì sẽ không tha cho nàng ta. Ngươi muốn lời giải thích thế nào? Đương nhiên là đánh nàng ta một trận, sau đó hiêu nàng ta, đuổi nàng ta ra khỏi Ly Vương phủ. Tề Vương, ngươi thật to gan. Nếu bổn vương nói không thì sao? Ngươi dám xem bổn vương làm thế nào? Vương gia, Tề Vương, ngươi vậy mà dám động thủ đánh nữ nhân của bổn vương. Ngươi thật to gan. Ngươi dám đánh bổn vương. Tề Vương điện hạ đường đường thất thức nam nhi, bổn vương bảo vệ thê tử, đẩy ngươi một cái. Chuyện này mà nói đến tai hoàng thượng thì ngài cũng không chiếm lý lẽ. Ngươi, Ly Vương điện hạ, ta không ngờ ngươi lại giống với Lâm Nhiễm Nguyệt. Ngươi không còn là Huyền Cảnh mà ta quen biết nữa. Không phải. Tề Vương Phi, lần sau trước khi nói có thể suy nghĩ trước không? Ngươi nói những lời này trước mặt phu quân ngươi, hắn sẽ không ghen sao? Vương gia, chúng ta đừng nghe loại tiểu nhân này ly gián. Tiểu Tiểu lạnh quá, chúng ta về thôi. Tiêu Huyền Cảnh, Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi cứ chờ đấy, bổn vương nhất định sẽ không bỏ qua đâu. Được thôi, bổn vương chờ xem. Mặt trời mọc đằng tây, bổn vương giúp ngươi chỉ là vì ngươi đã chữa khỏi cho hoàng tổ mẫu, cộng thêm với việc ngươi là Ly Vương Phi, đừng tự mình đa tình. Ta mới không có tự mình đa tình. Nhưng vương gia, huynh có phải đã chán ghét Nhu Nhi rồi không? Sao có thể chứ, Nhu Nhi. Vậy vương gia, để Nhu Nhi hầu hạ huynh được không? Nhu Nhi đã chuẩn bị nước tắm rồi, bổn vương mấy ngày nay hơi mệt, vẫn là tự mình về nghỉ ngơi đi. Vương gia, huynh định đi tìm tỷ tỷ sao? Chuyện tỷ tỷ và nha hoàn thân cận gian díu đã náo loạn khắp thành rồi. Hai người họ bây giờ đã trở thành nỗi nhục của Ly Vương phủ. Ngươi nhắc bổn vương chuyện của Lâm Nhiễm Nguyệt và nha hoàn của nàng ta, xem bổn vương xử lý họ thế nào. Vương gia bớt giận. Vương gia, đợi Nhu Nhi. Trương Mama, bắt Phụng Nhi lại cho ta. Dạ, vương gia. Vương gia, người làm gì vậy? Tỷ tỷ, vương gia chỉ muốn các mama đi nghiệm thân Phụng Nhi để chứng minh tỷ trong sạch. Tỷ tỷ đừng lo, mama trong phủ đều rất nhẹ nhàng, sẽ không làm đau Phụng Nhi đâu. Ngươi nói bậy bạ gì vậy? Ta và Phụng Nhi đều là nữ nhân, nghiệm thân gì chứ? Tỷ tỷ, cũng không trách vương gia đa nghi. Phi tần trong cung đều biết, nữ nhân với nữ nhân cũng có thể như vậy, càng có thể yêu nhau. Câm miệng, ngươi còn dám nói nhăng nói cuội, tin ta sẽ rách miệng ngươi không? Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi dám đánh người, ta đánh cô ta thì đã sao? Cô ta sỉ nhục ta và Phụng Nhi, chẳng lẽ không nên đánh sao? Lâm Nhiễm Nguyệt, bổn vương ở đây, ngươi còn dám ngông cuồng như vậy? Người đâu, kéo Phụng Nhi xuống, lập tức nghiệm minh chính thân. Ta xem ai dám. Người đâu, kéo Vương Phi xuống, nếu không nghe ra pháp hầu hạ. Tiểu thư, thôi, đừng tranh cãi với họ nữa. Phụng Nhi bằng lòng nghiệm thân. Phụng Nhi, dậy đi, đừng sợ, ta sẽ bảo vệ muội. Vương gia, nể mặt ta đã chữa bệnh cho Thái hậu, tha cho Phụng Nhi đi, được không? Người biết mà, ta và Phụng Nhi chẳng có gì cả. Được. Vương gia, nghiệm thân Phụng Nhi là vì thanh danh của Vương Phi thôi mà. Chuyện hôm nay ồn ào quá rồi, chỉ là nghiệm thân thôi mà. Nếu Phụng Nhi trong sạch, tại sao không thể? Chuyện này liên quan đến thanh danh của Vương Phi, mong vương gia suy xét cẩn thận. Thượng quan Nhu, nàng gả vào vương phủ đã lâu, ta nghe nói nàng vẫn chưa động phòng với vương gia.
Vậy giờ ta nghi ngờ nàng và Đan Nhi có gian tình. Tỷ tỷ, ta là vương phi của vương phủ, sao có thể đem ta ra so sánh với Phụng Nhi chứ? Tỷ tỷ làm vậy rõ ràng là đang sỉ nhục ta. Ngươi nói ta và Phụng Nhi có gian tình, chẳng phải là đang sỉ nhục bổn vương phi sao? Tỷ tỷ, ta biết tỷ tỷ luôn khinh thường ta, sau lưng nói xấu ta, mỉa mai ta. Ta một nữ nhân trong sạch lại bị ngươi bôi nhọ như thế này, ta sống còn có ý nghĩa gì? Chỉ bằng đập đầu ngủm cho rồi. Ngươi diễn trò cho ai xem? Ngươi có tư cách gì mà ngủm? Ta gả vào phủ đã lâu, nhưng vương gia lại chưa từng động phòng với ta. Ta đã trở thành trò cười cho cả phủ. Ta sống còn có ý nghĩa gì nữa? Ta thà ngủm đi còn hơn. Nhu Nhi, đừng làm chuyện dại dột. Thượng quan Nhu, ngươi muốn ngủm thì ngủm ở ngoài, đừng ngủm ở Ly Vương phủ. Cút đi. Nhu Nhi, tỷ tỷ, tỷ thật nhẫn tâm. Muội chưa từng nghĩ tới sẽ làm hại tỷ, vậy mà tỷ lại làm muội đau như vậy. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi thật độc ác. Người đâu? Đem Phụng Nhi xuống, lập tức nghiệm minh chính thân. Không phải ta, là nàng ta tự làm mình bị thương. Tỷ tỷ, muội xin tỷ hãy tha cho muội, được không? Muội đau quá. Nhu Nhi, mời thái y. Tiêu Huyền Cảnh, chàng chưa từng tin ta. Ta đã nói rồi, không phải ta. Chàng không tin thì đi, khám người nàng ta đi. Diễn xuất vụng về như vậy mà chàng cũng tin. Đầu óc chàng bị hỏng rồi sao? Trương Mama, sao còn chưa đem Phụng Nhi lôi đi nghiệm minh chính thân? Dạ, vương gia, ta xem ai dám. Phụng Nhi, tiểu thư, đừng lo, Phụng Nhi không sao. Phụng Nhi, đừng lo lắng. Phụng Nhi. Vương gia, lão nô đã nghiệm thân cho Phụng Nhi rồi. Nàng ấy trong sạch, chưa từng quan hệ. Phụng Nhi, bà ta có làm ngươi bị thương không? Bị thương rồi. Ta phải đi lấy mạng bà ta. Tiểu thư, Phụng Nhi không sao đâu. Hơn nữa Phụng Nhi có thể ở bên tiểu thư cả đời. Phụng Nhi ngốc. Thật ra ta không phải tiểu thư nhà ngươi. Tiểu thư, ta biết. Người biết. Nguyên chủ, người yên tâm, chuyện còn lại cứ giao cho ta. Tiểu thư, Phi Nguyệt Các. Vương phi, ngươi muốn làm gì? Bắt lão nô về đây làm gì? Lá gan người cũng lớn lắm Trương Mama. Vương phi triệu kiến mà ngươi dám không đến, chẳng lẽ ngươi dám kháng lại mệnh lệnh của Vương phi? Vương phi khi nào triệu kiến? Hoàn toàn không có ai thông báo cho tôi. Ngươi còn dám mạnh miệng? Vương phi sáng sớm đã thông báo cho mọi người rồi. Người đầu tiên Lục Nhi thông báo chính là ngươi. Không có, tôi hoàn toàn không nghe thấy tiếng gõ cửa, càng không có ai thông báo cho tôi. Ngươi nói bậy. Người đầu tiên ta thông báo rõ ràng là ngươi. Là chính ngươi nói. Ngươi chỉ nghe lệnh của thượng quan phu nhân, hoàn toàn không coi Vương phi chúng ta ra gì. Nô tỳ láo sự. Bổn Vương phi triệu kiến mà dám không đến. Người đâu? Đánh cho ta 30 trượng. Vương phi ngươi hãm hại ta. Bổn Vương phi chính là nữ chủ nhân của vương phủ này. Thượng quan phu nhân, ngươi còn tưởng thượng quan phu nhân là chỗ dựa của ngươi sao? Trong thời gian bà ta quản lý phủ, sổ sách của vương phủ đã xuất hiện vấn đề lớn. Bổn Vương phi 3 lần 7 lượt triệu kiến cô ta đều không đến. Xem ra cô ta cũng không coi bổn Vương phi ra gì. Sổ sách sao lại có vấn đề được? Muội, bổn Vương phi còn tưởng muội sẽ không đến chứ. Tỷ tỷ nói gì vậy? Ta là vì thân thể không được khỏe nên mới đến muộn một chút.
Muội muội quản phủ trong khoảng thời gian này, muội đã thay đổi tiên sinh quản lý sổ sách thành biểu đệ của mình, phải không? Đó là bởi vì tiên sinh quản lý sổ sách ban đầu tham ô ngân lượng trong phủ. Sau khi ta bẩm báo với vương gia đã cho ông ta đi. Thật sao? Vũ nhu các của muội, một bộ y phục 1.000 lượng, một đôi giày 800 lượng, một bộ châm cài 1 vạn lượng. Đúng rồi. Còn lần muội bị phong hàn vừa rồi, mời đại phu hết 3.000 lượng. Đại phu là do vương gia căn dặn, mời người giỏi nhất. Những y phục trang sức này đều là ân sủng của vương gia. Ta vốn không muốn nhận, nhưng vương gia nói nếu ta không nhận, chàng sẽ giận, nên ta mới nhận lấy. Vậy nên muội mới vào phủ 2 tháng hơn, đã tiêu 20 mấy vạn lượng bạc. Không thể nào, lại nhiều như vậy sao? Vương gia cưng chiều ta như vậy, sẵn sàng vung tiền như rác vì ta. Lần này Lâm Nhiễm Nguyệt nữ nhân này chắc chắn tức lắm đây. Quản gia, đi phong tỏa cái sân này lại cho ta. Không có sự cho phép của bổn vương phi, ai cũng không được đi ra ngoài. Ta muốn xem thử số tiền này có thật sự được tiêu xài, hay là đã vào túi của ai đó. Dạ, vương phi người đây là có ý gì? Đây đều là ân sủng vương gia ban cho ta, đều đã được vương gia đồng ý. Vương gia đồng ý ban ân sủng cho muội, nhưng không cho phép muội khai khống sổ sách, tham ô tiền tài trong phủ. Ngươi, vương phi, người đây là giam lỏng, vương gia tất nhiên sẽ không bỏ qua cho người đâu. Ta suýt thì quên mất ngươi. Việc mua sắm trong phủ là do ngươi phụ trách. 5 cân gạo lại cần 100 lượng bạc. Ẩm thực 1 ngày trong phủ cần 300 lượng bạc. Gan to thật, dám trắng trợn như vậy, tham ô tiền tài trong phủ. Vương gia là Ly Vương, đồ ăn trong vương phủ đương nhiên không phải loại tầm thường. Mức giá này đã rất công bằng rồi. Nhưng bổn vương phi được biết, một con heo chỉ cần 1 lượng bạc. Ngươi 1 ngày mua 5.000 cân, là loại tiền vàng sao? Muốn gán tội thì há ngại gì không có lý do. Thượng quan phu nhân, người mau phái người đi tìm vương gia, để vương gia mau chóng quay về làm chủ cho chúng ta. Nếu không chúng ta sẽ bị cô ta ức hiếp đến ngủ mất. Vậy các người cứ đi tìm vương gia đi, như vậy các người sẽ ngủ nhanh hơn. Người đâu? Đem nhân chứng lên đây. Chư vị, những gì chư vị biết hãy nói ra hết đi. Bẩm vương phi, gạo nhà tôi 1 lạng bạc, 1 túi. Nhưng Trương Mama lại nói với tôi, chỉ cần báo giá cao cho bà ta thì bà ta sẽ trả tôi 1 thành lợi nhuận. Tôi không dám. Bà ta liền lấy Lê Vương phủ ra để ép tôi. Ngươi nói bậy. Trương Mama, thịt heo nhà tôi 20 văn tiền 1 cân. Ngươi lại bảo tôi viết giấy biên nhận 10 lượng 1 cân, còn uy hiếp tôi, nếu không làm theo thì sẽ khiến tôi trong thành này không sống nổi. Bẩm vương phi, đây là tất cả bằng chứng, còn có giấy biên nhận của Ly Vương phủ. Xin người xem qua. Trương Mama, chứng cứ rõ ràng rồi, ngươi còn gì để nói? Vu khống, ta khi nào ép các ngươi khai man sổ sách? Chuyện này đều là hãm hại. Thượng quan phu nhân, lão nô bị oan. Vương phi nương nương, tôi nhận ra cô ta. Cô ta đến chỗ tôi mua cho Lê Trác Phi một bộ y phục 300 lượng bạc, bảo tôi khai 1.000 lượng. Cô ta ở chỗ tôi làm cho Trác Phi một đôi hài ngọc, vốn 100 lượng lại bảo tôi báo giá 300 lượng. Đúng rồi, còn đặt ở chỗ tôi một bộ châm cài đầu 3.000 lượng. 3.000 lượng, trong sổ sách lại ghi là 1 vạn lượng. Phu nhân, xin hãy giúp nô tỳ. Phu nhân, xin hãy giúp nô tỳ. Người đâu? Đi lục soát vũ nhu các của thượng quan phu nhân. Dạ, vương phi. Ta xem ai dám lục soát vũ nhu các của ta. Thượng quan phu nhân, người của người phạm lỗi, chẳng lẽ không nên lục soát sao? Lục soát, nếu xảy ra chuyện gì, bổn vương phi sẽ chịu trách nhiệm. Dạ, nương nương. Vương phi, người cũng qua ý thế hiếp người, lợi dụng vương gia không có ở phủ, lại khi dễ ta như vậy. Ta thấy người căn bản không xem vương gia ra gì. Ta chỉ là thay vương phủ tìm ra nội gián. Chư vị đều thấy rồi đấy, rốt cuộc là ai vô cớ gây sự? Đương nhiên là vương phi có lý. Thượng quan phu nhân vô cớ gây rối, dung túng Đan Nhi phạm lỗi, còn vu oan mạo phạm vương phi.
Nếu mọi người đều nói muội vô cớ gây rối, vậy thì xin muội hãy chịu khó ra ngoài phạt đứng. Cái gì? Ngươi lại muốn ta đi phạt đứng sao? Chẳng lẽ ta không xứng phạt muội sao? Dù ngươi là vương phi thì đã sao? Vương gia chỉ sủng ái mình ta thôi. Tin hay không? Ta sẽ khiến ngươi ngay cả cái chức vương phi này cũng không giữ nổi. Ngươi cũng đừng nói với vương gia nhé. Ta sợ lắm đó. Tỷ tỷ, muội nghĩ tỷ thật sự đã quên khuôn mặt của tỷ đã bị hủy hoại như thế nào? Ý muội là gì? Năm đó hai ta được xưng là hai mỹ nhân tuyệt sắc nhất thiên hạ. Nhưng tỷ sao có thể xứng đáng? Khuôn mặt của ta là do ngươi hủy hoại. Cái đồ lòng dạ rắn rết. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi làm gì vậy? Vương gia, sao chàng lại về rồi? Nhu Nhi. Vương gia, người cuối cùng cũng đã về. Vương phi đã ức hiếp phu nhân chúng tôi thảm lắm. Phu nhân vốn đã yếu ớt, vết thương trên tay nàng ấy còn chưa lành, vậy mà vương phi lại giày vò nàng ấy như vậy. Lâm Nhiễm Nguyệt, người rốt cuộc là có ý gì? Vương gia, chàng đến thật đúng lúc. Lúc ả ta hung hăng ngạo mạn thì chàng không đến, bây giờ cố ý chọc giận ta, khiến ta mất lý trí thì chàng lại xuất hiện. Sao? Chàng muốn ta nói gì? Nói ta bị hủy dung tất cả là do ả ta. Nói ả ta ôn nhu hiền thục đều là giả tạo. Chàng sẽ tin sao? Ý người là gì? Vương gia, phu nhân chúng tôi xưa nay không tranh giành với ai, chưa từng gây thù chuốc oán với người khác. Vương phi nói vậy chắc chắn là ghen ghét phu nhân chúng tôi được người sủng ái, nên mới xem phu nhân chúng tôi là cái gai trong mắt, cái đinh trong thịt. Vương gia, những lúc người không có ở phủ, vương phi luôn tìm cách gây khó dễ, giày vò phu nhân. Phu nhân chúng tôi lương thiện, dù có chịu uất ức cũng không dám than với người. Phu nhân đáng thương của chúng tôi. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi còn gì để giải thích nữa? Vương gia, không phải lỗi của tỷ tỷ, là lỗi của Đan Nhi và Trương Mama. Tôi đã không dạy dỗ họ tốt, xin vương gia trách phạt. Nhu Nhi, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Vương gia, là Đan Nhi và Trương Mama khai man sổ sách, đều tại tôi ngày thường quản giáo không nghiêm, mới để họ phạm sai lầm này. Vương gia chàng muốn trách thì trách tôi, đừng trách họ. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi còn gì để giải thích nữa? Tiêu Huyền Cảnh, ngươi có biết trong phủ của ngươi có bao nhiêu sâu mọt không? Bọn chúng cầu kết với nhau tham ô ngân lượng trong phủ ngươi, ngay cả bảo bối Nhu Nhi của ngươi cũng tham gia vào việc này. Mới có bao lâu chứ đã tham ô đến 20 mấy vạn lượng. Cứ như vậy vương phủ của ngươi sẽ bị phá sản mất. Nhu Nhi, vương gia, chuyện này là lỗi tại tôi đã không quản lý bọn họ cho tốt. Ngài muốn trách thì trách tôi đi. Số bạc lớn như vậy trong mắt thượng quan phu nhân lại đơn giản đến vậy sao? Tiêu Huyền Cảnh, 20 mấy vạn lượng bạc có thể nuôi sống bao nhiêu binh sĩ, vậy mà lại bị bảo bối Nhu Nhi của ngươi phung phí hết chưa kể, còn tự ý bỏ vào túi mình. Bái kiến vương gia, đây là ngân phiếu tìm được từ phòng Trương Mama và Vũ Nhu Các. Thật to gan. Vương gia, đều là lỗi của tôi, là tôi không quản lý bọn họ cho tốt. Ngài muốn trách phạt thì trách phạt tôi đi, nhưng tôi không biết, tôi thật sự không biết gì cả. Người đâu? Áp giải hai người họ xuống. Dạ. Vương gia tha mạng. Trương Mama, ngươi là người quản lý nội viện, câu kết với người ngoài tư lợi, không tôn trọng vương phi. Bổn vương ban cho người tội chém đầu, có oán hận gì không? Vương gia tha mạng. Lão nô biết sai rồi, lão nô về sau không dám nữa. Vương gia tha mạng. Đáng đời, nguyên chủ, tôi cuối cùng đã báo thù cho các người rồi. Vương gia tha mạng. Vương gia, xin ngài tha cho Đan Nhi, nàng ấy sẽ không tái phạm nữa. Muốn trách thì trách tôi đi, đều là lỗi của tôi. Nhu Nhi, chuyện này không liên quan đến muội. Lại đây. Đan Nhi, ta luôn coi trọng ngươi, không ngờ ngươi lại làm ra chuyện như vậy, còn làm liên lụy đến danh tiếng của ta.
Ngươi làm ta sau này còn mặt mũi nào ở lại vương phủ nữa. Xin lỗi. Vương gia, ngài muốn phạt thì phạt Đan Nhi đi, đừng trách phạt phu nhân. Theo ta được biết, thượng quan gia cũng không giàu có đến mức địch quốc. Một nha hoàn nhỏ nhoi mà có thể tham ô 10 mấy vạn lượng. Chuyện này nói ra ai tin được? Tỷ tỷ, chuyện này vương gia 10 mấy vạn lượng là bổng lộc mấy tháng của binh sĩ trong quân. Cho dù không phải vì ly vương phủ mà suy xét, cũng phải vì những binh sĩ vào sinh ra tử cùng ngài trong quân mà suy xét chứ. Tội tử có thể tha, nhưng tội sống khó thoát. Đánh 20 trượng, phát phối quân doanh, làm quân kỹ. Khoan đã, vương gia, xin người tha cho Đan Nhi. Đan Nhi nếu mà đến quân doanh làm quân kỹ, tôi sẽ không còn mặt mũi nào mà sống nữa. Nhu Nhi, mau đứng dậy. Bổn vương sẽ không để chuyện cô ta là thân cận của ngươi tiết lộ ra ngoài. Vương gia nếu không đáp ứng, tôi quỳ đến ngủ cũng không đứng dậy. Cô ta chỉ là một nô tài, ngươi hạ tất phải như vậy. Tôi và Đan Nhi từ nhỏ cùng nhau lớn lên, không phải chị em ruột, nhưng còn hơn cả chị em ruột. Vương gia, xin người hãy cho Đan Nhi một cơ hội. Vương gia không đồng ý, Nhu Nhi sẽ hổ thẹn với sự chiếu cố bấy lâu nay của vương gia. Xin xuống địa phủ trước một bước. Ngươi đang uy hiếp ta sao? Nhu Nhi nguyện dùng mạng mình đổi lấy mạng cho Đan Nhi. Được, bổn vương tha cho cô ta. Không được, Đan Nhi tội đáng ngủm, không thể tha thứ. Bổn vương làm gì? Đến lượt ngươi lên tiếng sao? Tình tỉ muội thật sâu đậm giữa thượng quan Nhu và Đan Nhi. Vương gia chẳng lẽ không nghi ngờ bọn họ có gì mờ ám hay không? Nếu đổi lại là tôi và Phụng Nhi, sẽ đổi lấy sự khinh miệt và chê bai của các người. Còn muốn trương ma phá thân của Phụng Nhi. Đan Nhi phạm lỗi lớn như vậy, chỉ vì vài lời của thượng quan Nhu mà chàng muốn tha cho Đan Nhi sao? Chuyện này nếu chuyển ra ngoài, chàng không sợ bị người ta chê cười sao? Nhu Nhi không giống nàng, nàng ấy không có người cha như nàng. Nếu chàng tha cho cô ta, tôi sẽ vào cung bẩm báo Thái hậu, để Thái hậu phán xử. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Đan Nhi tội đáng ngủm, còn thượng quan Nhu bao che cho nô tỳ. Vậy thì phạt tịch thu của hồi môn, đánh Đan Nhi 30 trượng. Nếu vương gia không đồng ý, vậy thì để Thái hậu chủ trì công đạo cho tôi. Được, ngươi giỏi lắm. Chuyện này cứ làm theo lời vương phi. Mạc Ly, giao cho ngươi xử lý. Dạ vương gia. Vương gia người đi đâu? Nhu Nhi hôm nay lo chuyện của ngươi đi. Chắc vì bổn vương đi đâu cần phải nói với ngươi sao? Quản cho tốt Vũ Nhu các của ngươi, đừng gây thêm chuyện cho bổn vương nữa. Vương gia tha mạng. Lâm Nhiễm Nguyệt, ta nhất định sẽ khiến người sống không bằng ngủm. Tiểu thư, Phụng Nhi, sao ngươi không nghỉ ngơi cho tốt? Mạc thống lĩnh phái người đến truyền lời, nói Đan Nhi hiện tại thập tử nhất sinh. Thượng quan Nhu tùy tiện phái người tìm một đại phu, nhìn qua loa rồi bỏ đi. Quả nhiên là vậy. Thượng quan Nhu trước mặt Tiêu Huyền Cảnh giả vờ tình chủ tứ sâu đậm, còn bằng lòng lấy mạng đổi mạng, nhưng chỉ là sợ Đan Nhi và trần chuyện của ả ta mà thôi. Lúc này chỉ mong Đan Nhi ngủm sớm, nhưng lần này Mạc Ly ngược lại rất biết điều. Bổn vương phi sẽ không so đo những chuyện hắn đã làm trước kia. Nhưng mà tiểu thư, người ép thượng quan Nhu đến đường cùng, cô ta có phản lại người không? Ta không sợ thủ đoạn của ả ta. Phụng Nhi, ngươi đừng suy nghĩ lung tung. Dạ tiểu thư, nghỉ ngơi cho tốt. Đi đi. Phụng Nhi, ta nhất định sẽ giúp ngươi vượt qua chuyện này. Tiểu thư. Sao vậy Phụng Nhi? Tiểu thư, vừa rồi lão gia phái người truyền lời, bảo người đến ngoại ô gặp mặt. Cha ta ông ấy tìm ta làm gì? Nô tỳ cũng không biết. Chúng ta đừng đi nữa. Không sao, ta vẫn nên đi một chút. Ông ấy chắc là sợ trong thành đông người, sợ có kẻ gian nhìn thấy mới hẹn ta đến ngoại ô. Ở trong hoàng cung, ta đứng về phía Tiêu Huyền Cảnh, cho nên Lâm Thanh tên khốn này rất có thể là đến hỏi tội. Tiểu thư, vậy nô tỳ đi cùng người. Không cần, rất nhanh thôi, ngươi yên tâm.
ta lập tức sẽ quay lại. Sao trong lòng lại thấy bất an thế này? Không được, ta phải đi tìm mặt thống lĩnh. Một ngôi nhà ở ngoại ô. Ly Vương Phi, mời. Lâm tể tướng đã đợi từ lâu. Nghịch nữ, ta làm sao có thể có đứa con gái như ngươi? Phụ thân, nữ nhi đã làm sai chuyện gì? Sao ngươi lại nổi giận lớn như vậy, còn hỏi ta ngươi làm sai chuyện gì? Ngươi có phải đã quên ngươi là quân cờ mà hoàng thượng cài bên cạnh Ly Vương không? Bây giờ ngươi lại giúp Ly Vương đối phó với Tể Vương. Hắn ta là con ruột của hoàng thượng. Ngươi làm như vậy có phải muốn cả Lâm gia cùng ngươi chôn cùng không? Phụ thân, ta chỉ muốn lừa gạt sự tín nhiệm của Tiêu Huyền Cảnh, như vậy mới có thể tiếp cận hắn, dò la tin tức thôi đi. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi nghĩ ta không biết gì sao? Tiêu Huyền Cảnh là người thế nào? Nếu loại thủ đoạn như vậy của ngươi có thể khiến hắn tin tưởng ngươi, vậy hắn sớm đã ngủ trong cung từ mười mấy năm trước rồi. Sự tín nhiệm cần phải xây dựng từng chút một. Hơn nữa, sao ta có thể phản bội ngài được? Ngươi còn chối cãi. Nếu ngươi xem ta như cha ngươi thì sẽ không hai mặt, khiến ta bị hoàng thượng trách phạt. Phụ thân người nghe con giải thích. Ngươi bình tĩnh lại đi. Ta bình tĩnh. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi thật sự là làm thì chẳng nên, làm hỏng thì giỏi. Phụ thân, đây mới chỉ là bắt đầu thôi, còn nhất định sẽ cố gắng. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi đã không còn tương lai nữa rồi. Tề Vương, ngươi làm gì ở đây? Ngươi nói ta làm gì ở đây? Hôm nay hẹn gặp ta là ngươi, cũng không tính là quá ngu ngốc, nhưng dù ngươi biết cũng vô dụng thôi. Hôm đó ngươi khiến bổn vương mất mặt như vậy, bổn vương nhất định phải lấy mạng ngươi mới hạ được mối hận trong lòng. Hại Tô Tiểu Tiểu bị định tội, đâu phải ta, rõ ràng là các ngươi trước. Câm miệng, đều là do các ngươi hại. Tề Vương này bị thần kinh hả? Vừa diễn vừa lập. Ta thật sự chịu thua, không được, ta phải thuận theo ý hắn, nếu không hôm nay sẽ lành ít dữ nhiều. Đâu phải một mình ta làm, còn có Tiêu Huyền Cảnh. Ngươi đi tìm hắn đi. Tiêu Huyền Cảnh, bổn vương đương nhiên sẽ không bỏ qua hắn. Đợi ngươi ngủm rồi, Thái hậu bà lão kia sẽ không ai cứu được nữa. Đến lúc đó bổn vương sẽ đổ tội cho Tiêu Huyền Cảnh, hắn chắc chắn phải ngủm. Thái hậu là tổ mẫu của ngươi, sao ngươi có thể ra tay được? Trong mắt Thái hậu bà lão kia chỉ có Tiêu Huyền Cảnh, nào còn có ta. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi xuống địa ngục đi. Phụ thân, cứu con. Phụ thân, cứu ngươi. Ngươi chỉ là một đứa trẻ mồ côi ta nhặt về mà thôi. Lâm gia chúng ta sao có thể có đứa con gái ti tiện như ngươi chứ? Chuyện này là sao? Tề Vương, chúng ta có chuyện gì thì từ từ thương lượng, ta có thể giúp ngươi. Y thuật của ta rất cao minh, có thể giúp ngươi làm rất nhiều việc. Câm miệng. Lâm Nhiễm Nguyệt, ngươi nghĩ bổn vương còn tin ngươi sao? Tề Vương, ta là Ly Vương Phi, ngươi dám động đến ta, Tiêu Huyền Cảnh sẽ không tha cho ngươi đâu. Ngươi nghĩ bổn vương sợ hắn sao? Không bao lâu nữa, bổn vương sẽ cho ngươi cùng hắn xuống địa ngục. Phụ thân, ngươi cứu con với phụ thân. Đã nói với ngươi rồi, ngươi chỉ là một đứa trẻ mồ côi ta nhặt về mà thôi, biết chưa? Ngủ đi. Dừng tay. Lâm Thanh, ngươi nói Lâm Nhiễm Nguyệt không phải con gái ruột của ngươi, ý là gì? Ta nói cho ngươi cũng chẳng sao, nó chỉ là một đứa trẻ mồ côi mà ta nhặt được. Huyết thống yêu lương của bổn tướng làm sao có thể sinh ra một phế vật như vậy? Làm gì vậy? Tôi là trẻ mồ côi, ngươi vui lắm hả? Tiêu Huyền Cảnh, ngươi tới thật đúng lúc, bổn vương sẽ tóm gọn cả hai ngươi. Chỉ bằng ngươi nói khoác ai chẳng biết. Bổn vương đã gọi toàn bộ tử sĩ của Tề Vương phủ, ta xem ngươi chạy đi đâu. Ngươi làm gì vậy? Tuy chúng ta không phải ruột thịt, nhưng ngươi đã nuôi ta mười mấy năm, ít nhiều cũng nên có chút tình cảm chứ. Sao ngươi có thể nói lấy mạng là lấy mạng? Ngươi chỉ là phế vật thì có tình cảm gì chứ? Ngươi nói đúng, loại nam nhân như ngươi làm sao có tình cảm của con người chứ? Ta thật sự cảm thấy bi ai cho nguyên chủ, nàng ấy vậy mà luôn xem ngươi là người đáng kính trọng nhất. Ngươi nói gì? Ngươi không cần biết ta đang nói gì.
Bởi vì mắt của ta, ngươi không thể trừ khử được ta. The film was translated and Ngươi rắc gì narrated by vào mắt ta vậy? Emilio. Cũng không có gì, chỉ là làm cho mắt của ngươi không nhìn thấy nữa thôi. Đồ nghiệt xúc, ta là cha ngươi đó. Ngươi dám làm vậy với ta, ta lấy mạng ngươi. Cha, cha tốt lành gì? Vừa rồi muốn lấy mạng ta, sao không nói là cha của ta? Nghiệt xúc, ta đã nuôi ngươi 10 mấy năm. Nhưng người ngoài bị ngươi nuôi 10 mấy năm, ta chịu đủ rồi. Lúc ta mới đến còn đang nghĩ đường đường là thiên kim tướng phủ, sao lại sống khổ sở như vậy? Hóa ra chẳng qua chỉ là một quân cờ có cũng được, không có cũng chẳng sao. Ngươi thua rồi. Vậy sao? Chưa chắc đâu. Tiêu Huyền Cảnh, vào trong, ta bảo vệ ngươi. Tiêu Huyền Cảnh, ngày tử của ngươi đã đến. Tất cả cùng lên cho bổn vương. Ai lấy được đầu của hắn, bổn vương thưởng 1 vạn vàng. Bảo vệ vương gia và vương phi. Sao có thể, người của hắn sao lại đến nhanh như vậy? Huyền Cảnh, Mạc Ly, nhanh, giúp ta. Vương gia làm sao vậy? Mau đưa vương gia vào trong, ta phải chữa trị cho chàng ta ngay. Có cần mời đại phu không? Không cần. Không có sự cho phép của bổn vương phi, ai cũng không được vào. Dạ vương phi. Vương phi, người không sao chứ? Không sao. Cho ta vào. Ta là nữ nhân của vương gia. Ta muốn gặp vương gia của ta, sao ta lại không được vào? Ta phải vào. Mời thượng quan phu nhân im lặng. Đã thoát khỏi nguy hiểm tính mạng. Tỷ tỷ, vương gia thế nào rồi? Cho ta vào thăm chàng ấy. Không được vào. Tại sao? Tỷ tỷ có phải muốn độc chiếm vương gia không? Vương gia cũng là phu quân của ta, ta có quyền gặp chàng ấy. Vương gia hiện đang bị trọng thương hôn mê, điều quan trọng nhất bây giờ là nghỉ ngơi. Ngươi ở ngoài khóc lóc om sòm, còn ra thể thống gì nữa? Ta chỉ muốn nhìn vương gia một chút thôi. Ta đã nói không được vào. Ngươi nói cho ta biết vương gia bị thương như thế nào? Vương gia xưa nay mưu trí vô song, võ nghệ cao cường. Người thường căn bản không thể làm gì được chàng ấy. Có phải tỷ tỷ? Chuyện này không xứng để ngươi biết. Thượng quan phu nhân, trước khi hôn mê vương gia đã hạ lệnh không được nói cho bất kỳ người không quan trọng nào biết. Ta là người không quan trọng sao? Ta không quan tâm, ta nhất định phải vào thăm vương gia. Không có ta, ta sợ chàng ấy không trụ được. Ngươi đang nguyền rủa vương gia sao? Thượng quan phu nhân, thận ngôn. Ta chỉ là quan tâm vương gia, ta lo lắng cho chàng ấy thôi. Thôi được rồi, Mạc Ly, bất kỳ người không quan trọng nào đều không được vào. Ta đi nghỉ một lát, ngươi chăm sóc vương gia cho tốt, có việc gì thì gọi ta. Dạ, vương phi. Thượng quan phu nhân, mời phu nhân mau chóng về Vũ Nhu Các. Ngươi chỉ là một thị vệ, dựa vào đâu mà ngăn cản ta? Vương phi đã dặn dò, những người không phận sự hãy lui ra. Nếu thượng quan phu nhân vẫn cố chấp làm phiền vương gia nghỉ ngơi, đừng trách thuộc hạ vô lễ. Ngươi cứ chờ đấy. Lâm Nhiễm Nguyệt, tại sao không cho ta gặp vương gia? Phu nhân, nô tỳ nghe được vài lời, có lẽ là nguyên nhân thật sự khiến vương phi không cho phu nhân gặp vương gia. Nghe được gì? Nô tỳ lúc trước nghe người gác cổng nói, lúc vương gia trở về, thở thoi thóp, ngực có một lỗ thủng lớn, e là hết thuốc chữa rồi. Phu nhân, cái gì? Chuyện này là thật sao? Là thật đó phu nhân. Nô tỳ tận tai nghe người gác cổng Tứ Hỷ Tử nói,
Tứ Hỷ Tử tận mắt chứng kiến, nhất định sẽ không lừa nô tỳ. Vậy ta phải làm sao? Nếu vương gia thật sự ngủm rồi, Lâm Nhiễm Nguyệt làm sao có thể tha cho ta? Ta còn chưa có con nối dõi, tương lai chẳng phải tiêu tan sao? Không được, ta không thể ngồi chờ. Hoàng tổ mẫu, Nguyệt Nhi, huyền cảnh bây giờ thế nào rồi? Hoàng tổ mẫu, người cứ yên tâm, hắn bây giờ đã không còn nguy hiểm đến tính mạng nữa. Vậy thì tốt. Tề Vương tên tiểu tử thối tha này thật sự giống hệt cha hắn. Ta nhất định phải bắt hắn trả giá. Nguyệt Nhi cháu yên tâm, cháu là cháu, Lâm gia là Lâm gia, ta sẽ không giận cháu đâu. Hoàng tổ mẫu, cháu đã từ chỗ Lâm Thanh biết được cháu không phải do hắn sinh ra, cho nên dù người muốn xử trí Lâm gia thế nào cũng không cần phải cân nhắc đến cảm nhận của cháu. Được, ta biết rồi. Cháu yên tâm, những gì huyền cảnh đáng có trước khi hắn tỉnh lại, ta sẽ giữ gìn toàn bộ cho hắn. Còn về sau hắn báo thù thế nào, vậy thì phải xem huyền cảnh hắn lựa chọn thế nào. Dạ, tất cả đều nghe theo Hoàng tổ mẫu. Tốt, Tôn Tức ngoan, Hoàng thượng chắc chắn sẽ phái người đến dò la hư thực. Thôi, ta nói với cháu này. Vương phi nương nương, công công, thứ lỗi lão nô quấy rầy. Hoàng thượng hay tin vương gia bị thích khách ám sát, vô cùng đau lòng, đặc biệt sai lão nô mang theo 2 ngự y đến chữa bệnh cho vương gia. Đa tạ công công, tôi vừa mới băng bó cho vương gia xong, hắn hiện đang hôn mê, không thể gặp người. Chẳng lẽ không cho ngự y chữa trị cho vương gia sao? Không cần, điều quan trọng nhất bây giờ của vương gia chính là nghỉ ngơi, còn lại chỉ có thể phó mặc cho số phận. Cái gì? Phó mặc cho số phận? Vương phi nương nương, chẳng lẽ bệnh tình của vương gia lại trở nặng rồi sao? Ngực của vương gia bị kiếm xuyên qua, máu chảy hết rồi. Ta chẳng phải là đang phó mặc cho số phận hay sao? Vương phi nương nương, người hãy nén bi thương, vương gia sẽ có ông trời phù hộ, sẽ không có chuyện gì đâu. Vương phi nương nương, có thể nói chuyện với người không? Mời. Vương phi nương nương, khẩu dụ của hoàng thượng vì Giang Sơn xã tắc của Tiêu quốc, ý của hoàng thượng là muốn lấy lại binh phủ của vương gia, nhưng cũng phải đợi vương gia ngủm rồi hoàng thượng mới có thể thuận lý thành chương mà thu hồi. Hoàng thượng hy vọng vương phi giúp vương gia sớm đến cực lạc. Cái gì? Hoàng thượng hứa với người sẽ cho vương gia ly hôn với người, ban cho người vị quận chúa, còn có thể kén chồng tái giá. Bất kể là vương gia hoàng tử hay là cao quan tự phú, chỉ cần người thích, tùy người chọn lựa. Hoàng thượng bảo đảm người sau này vinh hoa phú quý, tài sản vô số. Hoàng thượng muốn ta làm thế nào? Vương phi chỉ cần ngài lạnh nhạt đứng nhìn, không chữa trị, để vương gia tự sinh tự diệt. Công công, còn những thái y này thì sao? Bọn họ không có lệnh của ta sẽ không trị thương cho vương gia.
Được, ta sẽ làm theo. Tốt, vậy nô tài cáo lui. Công công, đi thong thả. Vương phi, vừa rồi Lưu công công nói gì với người? Dĩ nhiên là muốn ta hại vương gia các ngươi rồi. Cái gì? Vương phi người? Người yên tâm, ta làm sao có thể hại vương gia các ngươi. Ly vương nếu ngủ, Ly vương phủ sẽ không còn tồn tại. Nhưng hoàng thượng hiện tại rất muốn lấy được binh phù, không lấy được không bằng lòng. Cẩu hoàng đế, thuộc hạ lập tức đến quân doanh tập kết tướng sĩ, đánh hắn một trận bất ngờ. Không được, nếu chúng ta ra tay trước, đó chính là tạo phản, bất đắc dân tâm. Vậy phải làm sao? Vương phi, người nhất định phải cứu vương gia. Hiện tại có hai biện pháp, nhưng rất nguy hiểm. Nếu thuận lợi có thể cứu vương gia các ngươi, không thuận lợi sẽ chọc giận hoàng thượng, sẽ phản tác dụng. Biện pháp gì? Thứ nhất, lợi dụng thanh danh của tiên đế và vương gia trong dân gian, phái người đi giải tin Tề vương, ám sát Ly vương. Sau đó lại phái người gây náo loạn. Lúc đó hoàng thượng vì thanh danh của Tề vương và bản thân sẽ bất đắc dĩ phải cứu trị Ly vương. Biện pháp này. Vậy biện pháp thứ hai là gì? Thứ hai, nguyên nhân hoàng thượng đến bây giờ vẫn kiêng dè vương gia còn có một, đó là chỉ có Ly vương mới có thể khiến những nước lân cận liên tục sợ hãi. Đến lúc đó, chúng ta sẽ đến những nước lân cận phát tán tin tức Ly vương đã ngủ, Tiểu quốc đại loạn. Lúc đó nước lân cận chắc chắn sẽ có hành động. Lúc đó hoàng thượng sẽ không muốn Ly vương ngủ, tâm tư cũng không còn ở binh phủ nữa. Vương phi thật là túc trí đa mưu, dùng hai biện pháp này nhất định sẽ sự bán công bội. Thuộc hạ lập tức phái người đi làm. Người nhất định phải phái thân tín đi làm. Tương lai của Ly vương phủ giao cho ngươi. Vương phi yên tâm, thuộc hạ tất dốc hết sức lực, vạn tử bất từ. Tiểu thư, có tin tốt. Tin tốt gì? Việc đó đã làm xong. Hiện giờ bá tánh trong thành đều vây quanh Tề vương phủ, nước chảy không lọt, đều muốn Tề vương ra giải thích. Vậy Tề vương thì sao? Ở trong phủ chứ? Ở đó. Tối qua hoàng thượng đã phái người đưa hắn về rồi. Có thể là thái hậu giúp đỡ. Tiêu Huyền Cảnh ơi Tiêu Huyền Cảnh, tại sao ngươi lại bất chấp cả tính mạng mình để cứu ta? Trong lòng ngươi rốt cuộc đang nghĩ gì? Tề vương phủ. Tiêu Huyền Cảnh, bổn vương nhất định phải cho ngươi ngủ không nơi chôn thân. Không xong rồi vương gia. Bá tánh trong thành không biết từ đâu có được tin tức nói ngài lấy mạng Ly vương. Bọn họ đang phẫn nộ xông vào cửa phủ, gào thét muốn lôi ngài đi gặp quan. Cái gì? Bọn dân ở đâu ra dám đến Tề vương phủ gây rối? Đi, tập hợp tất cả thị vệ trong phủ. Bổn vương muốn xem thử bọn dân này lợi hại đến đâu. Hắn chính là hung thủ sát hại người. Bắt hắn lại. Đúng chính là hắn. Hỗn xược. Bọn dân to gan, các người biết đây là đâu không? Hung thủ sát hại người, đừng để hắn chạy. Dám đến đây gây rối, chán sống rồi hả? Tề vương lấy mạng hộ quốc đại tướng quân Ly vương. Chúng tôi đến đây để đòi lại công đạo cho tướng quân. Người tên hung thủ lấy mạng người, hoàng tử phạm pháp cũng như thứ dân. Cho dù ngươi là Tề vương, lấy mạng vị thần bảo hộ của chúng ta, ngươi cũng là tội nhân. Tội nhân. Chúng ta phải đòi lại công đạo, đòi mạng cho hộ quốc đại tướng quân. Bắt hắn đến nha môn để quan sai xét xử hắn. Đúng, xét xử hắn. Một đám ô hợp. Ai sai khiến các ngươi đến đây? Ai nói với các ngươi Ly vương đã ngủ? Có người tận mắt nhìn thấy Ly vương bị người của ngươi ám sát. Ngươi đừng hòng chối cãi. Đúng, Tề vương chính là hung thủ lấy mạng người. Chúng ta đừng sợ hắn, đòi lại công đạo cho chiến thần. Đòi lại công đạo. Bọn dân to gan, ai cho các ngươi lá gan vu oan giá họa cho bổn vương? Không sợ bổn vương chu diệt cửu tộc các ngươi sao? Không được rồi, Tề vương quá ngông cuồng. Hắn lấy mạng Ly vương chưa nói, còn muốn lấy mạng cả bách tính chúng ta nữa. Tương lai hắn làm hoàng đế, vậy bách tính chúng ta còn đường sống nào nữa? Đúng vậy, Tiểu quốc sau này dân chúng lầm than, quốc gia sẽ không còn là quốc gia nữa. Người đâu bắt tên nghịch tặc này giam vào đại lao cho ta, chọn ngày xử trảm. Tề vương muốn lấy mạng bá tánh rồi. Thế đạo này không còn vương pháp, không còn thiên lý nữa rồi. Dựa vào sự sủng ái của hoàng thượng, coi chúng ta như con kiến hôi. Muốn lấy mạng thì lấy mạng. Liều mạng với chúng. Liều mạng. Bổn vương muốn đem các ngươi băm thây vạn đoạn. Người đâu?
Lấy mạng hết đám người này cho ta. Lấy mạng. Hoàng thượng, khởi bẩm hoàng thượng, đại sự không hay rồi. Bên ngoài có hàng ngàn bá tánh đang bao vây Tề Vương phủ, đánh nhau với người của Tề Vương rồi. Cái gì? Trẫm đã cảnh cáo hắn phải ngoan ngoãn ở trong Tề Vương phủ, không được gây chuyện cho trẫm rồi mà. Hoàng thượng, theo lời bên ngoài nói là Tề Vương cùng 10 hoàng thượng phái đi đã lấy mạng Ly Vương rồi. Bây giờ bên ngoài đang náo loạn hết cả lên. Nghịch tử này, mau bắt hắn trói về hoàng cung cho trẫm. Ngoài ra không được làm hại bất kỳ một bá tánh nào, nếu không chuyện này sẽ càng thêm rắc rối. Còn nữa, lập tức cứu chữa Tiêu Huyền Cảnh. Nói người này chưa ngủm đã cứu sống rồi. Tuân chỉ. Nghịch tử này thật là không nên thân. Hắn còn muốn làm hoàng đế nữa chứ? Cả đời này cũng đừng nghĩ tới nữa. Phụ hoàng, đám nghịch tặc đó lấy mạng là xong chuyện. Phụ hoàng trói Nhi thần về đây làm gì? Câm miệng. Nghịch tử, ngươi có biết trước phủ có bao nhiêu bá tánh tụ tập không? Đông nghẹt cả rồi. Tấu báo. Sở Quốc thật giỏi. Phụ hoàng làm sao vậy? Sở Quốc biết tin Tiêu Huyền Cảnh tử vong, đang tập kết quân đội chuẩn bị tấn công Tiêu Quốc chúng ta. Hiện tại người này không thể ngủm, tuyệt đối không thể ngủm được. Phụ hoàng, Tiêu Quốc chúng ta đâu phải chỉ có mỗi Tiêu Huyền Cảnh là tướng quân. Nhi thần cũng có thể xuất chinh. Ngươi có mấy cân mấy lượng, trong lòng ngươi không biết sao? Ngươi ngay cả chuyện bá tánh trước phủ mình còn không giải quyết được. Trẫm không thể giao tính mạng của thiên hạ bá tánh vào tay ngươi. Phụ vương không cho Nhi thần thử một lần, sao biết Nhi thần bất tài? Chẳng lẽ ta chưa từng cho ngươi thử qua sao? Lôi xuống đánh 50 trượng để giải mối hận cho bá tánh thiên hạ. Phụ vương sao người lại đánh Nhi thần? Phụ vương, hận thù của bá tánh chưa nguôi, Giang Sơn há có thể vững bền mãi được. Vương phi nương nương tin mừng. Tề Vương vừa bị hoàng thượng đánh 30 trượng, áp giải về Tề Vương phủ, đã xin lỗi bá tánh rồi. Thật là đại khoái nhân tâm. Quả thật là đại khoái nhân tâm. Chuyện đó thành công rồi chứ? Thành công rồi, đều thành công rồi. Vương phi nương nương, khẩu dụ của hoàng thượng phải dốc toàn lực cứu chữa vương gia, không được có sai sót. Dạ. Vương phi nương nương, sinh tử của vương gia đều trông cậy vào người. Đúng rồi. Vương gia người thế nào rồi? Vẫn như lúc trước, chẳng có tiến triển gì cả. Vậy phải làm sao bây giờ? Vương phi nương nương, người nhất định phải tận tâm tận lực. Tiêu Quốc chúng ta không thể không có vương gia. Lão nô van xin người. Xin người. Lão thái giám này không đi làm diễn viên thật uổng phí. Mạc Ly, để an toàn, vẫn nên đưa vương gia đến nơi an toàn thì hơn. Vương phi người đang lo lắng điều gì? Cẩn tắc vô áy náy, phải chăm sóc vương gia thật tốt. Vâng vương phi. Người hãy về nghỉ ngơi cho khỏe. Có chuyện gì thuộc hạ sẽ lại báo cho người. Ngươi là ai? Câm miệng. Có ai không? Có thích khách
Phụng Nhi, muội sao rồi? Đừng lo cho ta. Tiểu thư. Mặc Trúc, Vương Phi, người không sao chứ? Có chuyện gì vậy? Người này là ai? Trời ơi! Vương Phi người yên tâm, hắn không hề thực sự xâm phạm đến người. Ly Vương phủ canh phòng nghiêm ngặt như vậy, hắn ta làm sao vào được? Phụng Nhi. Mặc Trúc, hôm nay cảm ơn ngươi. Nếu không phải ngươi phát hiện kịp thời, Phụng Nhi đã không cứu được rồi. Vương Phi nương nương, mạng của Mặc Trúc là do người ban cho, không cần khách sáo với Mặc Trúc. Tên giặc này xử trí thế nào? Bổn Vương Phi muốn đích thân thẩm vấn, rốt cuộc là kẻ nào to gan như vậy, dám phái người đến Ly Vương phủ gây sự. Ta sẽ không nói. Cây kim này đâm vào mắt ngươi sẽ có cảm giác gì? Ta có cả vạn cách đâm, khiến người sống không bằng ngủm, ngủm cũng không xong. Ta nói cho người biết, Thượng Quan Nhu bỏ ra một số tiền lớn thuê ta đến làm nhục thanh danh của ngươi. Thượng Quan Nhu, nếu nhân lòng dạ rắn rết này, ta nhất định phải cho ả đẹp mặt. Vương Phi người muốn làm thế nào, Mặc Trúc đều nghe theo người. Ngươi có loại thuốc đó không? Loại thuốc nào? Vương Phi người nói là loại thuốc đó. Cho hắn uống, ném vào Vũ Nhu Các. Cô không phải thích chơi bẩn sao? Vậy thì cứ chơi cho đã. Dạ, Vương Phi. Đi. Ngươi làm gì vậy? Thượng Quan Nhu, ngươi thật to gan, lợi dụng lúc vương gia thập tử nhất sinh, vương phủ lòng người hoang mang, ngươi lại ở đây cùng gian phu hoan lạc. Thanh danh của ta, cút, tất cả cút ra ngoài cho ta. Thanh danh, vương gia không chịu viên phòng với ngươi, ngươi lại ở đây cùng gian phu khác câu kết, cắm sừng lên đầu vương gia. Người đâu? Bắt gặp gian phu dâm phụ này kéo xuống cho ta. Không, không thể nào, ta không có. Ngươi không phải nên ở trong phòng của Lâm Nhiễm Nguyệt kia sao? Sao lại ở đây? Thượng Quan Nhu, ngươi thật to gan, dám ở Ly Vương phủ hãm hại bổn Vương Phi. Ta bắt cặp gian phu dâm phụ này giam vào đại lao cho ta. Không có lệnh của bổn Vương Phi, ai cũng không được thả bọn chúng ra. Đều tại tên tiện nhân ngươi hại ta. Tiện nhân? Rốt cuộc là ai hại ai? Hắn đã khai hết rồi, đều tại bổn Vương Phi quá mềm lòng. Nếu nhân lòng dạ rắn rết như ngươi, bổn Vương Phi ngay từ lần đầu gặp ngươi đã nên lấy mạng ngươi ngay lập tức. Như vậy Phụng Nhi sẽ không hết lần này đến lần khác bị hãm hại. Ngươi mới là tiện nhân. Ngươi cướp mất vương gia của ta, cướp mất tất cả của ta. Vương gia yêu là ta, ngươi dám đối xử với ta như vậy, vương gia tỉnh lại nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Được rồi Thượng Quan Nhu, ngươi đừng tưởng bổn Vương Phi không biết ngươi đang toan tính điều gì trong lòng. Nếu thật sự cho rằng vương gia có thể tỉnh lại, ngươi sẽ mạo hiểm đi bước cờ này sao? Ngươi chính là muốn hủy hoại thanh danh của bổn Vương Phi, để đường hoàng nắm quyền Ly Vương phủ. Ngươi nói bậy. Ngươi tưởng vương gia yêu ngươi, nếu thật sự yêu ngươi sẽ luôn luôn không chịu động phòng với ngươi sao? Ngươi là cái thá gì? Ngươi thử nhớ lại xem, vẻ mặt mỗi lần vương gia từ phòng ngươi bước ra có phải rất chán ghét không? Hắn thả động phòng với một nữ nhân xấu xí có sẹo trên mặt cũng không chịu với ngươi. Ngươi nói xem,
Ngươi có phải rất đáng thương không? Lâm Nhiễm Nguyệt, mang xuống. Mau mang xuống. Vương phi cứ xử lý Thượng Quan Nhu như vậy sao? Chỉ bằng thần không biết quỷ không hay. Nếu ta lấy mạng nàng ta, vương gia nhà các ngươi sẽ tha cho ta sao? Ta chính là muốn giữ nàng ta một mạng, để vương gia nhà ngươi xem thử bảo bối Nhu nhi của hắn rốt cuộc là nữ nhân như thế nào. Mặc Trúc, đi chuẩn bị xe ngựa cho ta. Ta muốn ra phủ một chuyến. Dạ, vương phi. 3 ngày sau. Lâm Nhiễm Nguyệt, tên tiện nhân này, ta lấy mạng ngươi. Thượng Quan Nhu, ngươi chẳng phải là đóa tiểu liên hoa yếu đuối sao? Sao không giả vờ nữa? Trước mặt một tiện nhân như ngươi, ta có gì mà phải giả vờ? Lâm Nhiễm Nguyệt, đợi ta ra ngoài rồi, ta nhất định sẽ khiến ngươi sống không bằng ngủng. Ta sợ quá đi. Ta nhìn khuôn mặt này của ngươi, ta liền thấy buồn nôn. Vẫn là lúc trước, bộ dạng bị hủy dung, càng mãn nhãn. Phải, dù sao lúc trước ta là bị ngươi hủy dung mà. Đúng thì đã sao? Ngươi có chứng cứ gì? Ngươi lại có thể làm gì được ta? Năm đó ngươi có thể bị ta hủy dung, bây giờ ngươi cũng có thể bị ta dẫm dưới chân. Ta dĩ nhiên là không có chứng cứ gì. Ta cũng không cần đòi lại công đạo. Tiện nhân, ngươi hủy dung ta, ta cũng hủy dung ngươi, chẳng phải là được rồi sao? Dù sao lúc trước ta là bị ngươi hủy dung. Ngươi dám? Ca, không xong rồi. Ca, Vương phi đã hủy dung nhan của Thượng Quan Nhu. Cái gì? Vương phi làm sao? Vương gia, người cuối cùng cũng tỉnh rồi. Người vừa nói gì? Vương gia, khoảng thời gian người không có mặt, đã xảy ra rất nhiều chuyện. Thuộc hạ vừa nhận được tin, Vương phi đã hủy dung nhan của Thượng Quan Nhu. Cái gì? Thượng Quan Nhu đã mua chuộc sát thủ lẻn vào Phi Nguyệt Các, định hủy hoại trong sạch của Vương phi. Cái gì? Vương phi có sao không? Vương phi không sao. Phụng Nhi liều mạng bò ra ngoài gọi người. Thuộc hạ vừa ngay ở gần đó đã cứu được Vương phi. Vương phi thẩm vấn thích khách đều khai hết rồi. Tất cả những chuyện này đều là do Thượng Quan Nhu chỉ thị. Nàng ta vì sao lại làm như vậy? Vương gia, Thượng Quan Nhu trước mặt ngài tất cả đều là giả tạo. Ngay cả vết thương trước đây trên mặt Vương phi đều là do Thượng Quan Nhu phái người hạ độc. Chuyện này là thật sao? Thuộc hạ nào dám lừa gạt Vương gia? Mặc Trúc, đi bắt Thượng Quan Nhu đến đây. Bổn vương muốn tự mình thẩm vấn nàng ta. Dạ. Vương gia, người nhất định phải làm chủ cho Nhu nhi. Làm chủ chuyện gì? Vương phi hủy dung nhan của thiếp, còn sai người làm nhục thiếp. Vương gia, Nhu nhi không còn mặt mũi nào mà sống nữa. Vậy thì ngươi đi ngủ đi. Vương gia, ngươi nói gì vậy? Bổn vương bây giờ mới biết ngươi diễn kịch giỏi đến mức nào. Lừa bổn vương xoay như trong chóng. Ai cho ngươi lá gan đó? Vương gia, không phải vậy, bổn vương đều biết hết rồi. Bổn vương thật sự hối hận. Năm xưa mắt mù sao lại cưới nữ nhân như ngươi vào phủ. Bổn vương muốn hiu đôi đàn bà độc ác, lại không giữ phụ đạo này. Vương gia, người nghe thiếp giải thích. Người đâu? Đem ả ta giam vào đại lao. Không có lệnh của bổn vương, không được thả ả ta ra. Vương gia, người nghe Nhu nhi giải thích. Bịt miệng ả ta lại cho bổn vương. Đi, vương gia. Không hay rồi, Vương phi để lại một bức thư rồi mang Phụng Nhi đi mất rồi. Dắt ngựa. Dạ.
Phụng Nhi, vết thương trên người muội đã khỏi chưa? Đã khỏi lâu rồi tiểu thư. Không phải đã nói không được gọi ta là tiểu thư sao? Vâng tỷ, sau này chúng ta sẽ không quay về vương phủ nữa. Từ nay trời cao mặc chim bay, biển rộng mặc cá lội.